Giải thưởng kỳ thi sinh tử. 30 triệu thí sinh bị đưa vào phòng thi. Dụng cụ của người khác là bút chì làm bằng 2 đồng tiền. Diệp Lâm trực tiếp rút từ sau thắt lưng ra một món hàng nóng. Trong phòng thi địa ngục, kẻ lão luyện Hạ Trinh đang chuẩn bị thu hoạch điểm số của đám lính mới này. Người mới đừng hoảng loạn, nghe tôi sắp xếp. Lời chưa dứt, họng hàng nóng lạnh lẽo đã dí sát vào trán hắn. Sắp xếp một chút đi, giao điểm số ra đây. Vừa rời pháp trường lại đi thi ngay. Các chuyện này thì tâm trạng ai mà bình thường cho được. Vài giờ trước, tại nhà tù Vĩnh An, Hoàng Lương bên phía Quốc An dẫn theo 2 quân nhân mở cửa buồng giam của Diệp Lâm. Diệp Lâm, nam, 18 tuổi, quan hệ gia đình không rõ. Vì dùng hàng nóng hạ sát người, trộm cắp cổ vật, xâm nhập trung tâm an ninh quốc gia, bị tuyên án bay màu. Diệp Lâm chuẩn bị hành vi thi hành án. Lão già, không cần lấy chuyện bay màu ra làm trò đùa đâu. Ông nói cái gì? Người của Quốc An chạy tới nhà tù để cho tôi bay màu? Phạm vi nghiệp vụ của các ông rộng gớm nhỉ? 18 tuổi, 4 mạng người, 3 trọng tội. Dựa vào cái gì mà không cho cậu bay màu? Thứ nhất, đó gọi là phòng vệ chính đáng. Thứ hai, thứ ông cầm trong tay không phải là bản án. Bản án sẽ không bị lật đến mức sườn cả góc thế kia. Đó là hồ sơ của tôi. Hơn nữa còn bị lật xem rất nhiều lần rồi. Đừng diễn nữa, các ông không đến để cho tôi bay màu đâu, mà là bên ngoài có chuyện đến tìm tôi giúp đỡ đúng không? Dựa vào đâu mà cậu nói thế? 6 ngày trước, bản tin thời sự ở hành lang đã ngừng phát. 3 ngày trước, cơm nước bắt đầu khó nuốt. Rau xanh cũng không còn tươi nữa. Vật tư nhà tù được vận chuyển theo tuyến riêng. Bị đứt đoạn thế này chứng tỏ khu vực xung quanh có biến. Còn có mùi thuốc lá trên người ông. Thuốc khô Giang Tô, xì gà Tứ Xuyên. Người có thể khiến ông ngồi họp suốt 8 tiếng mà còn không dám mở cửa sổ. Cấp bậc chắc chắn không hề thấp. Phong tỏa tin tức, vật tư gián đoạn. Lãnh đạo cấp cao nhiều tình họp mặt. Lão già, bên ngoài rốt cuộc đã loạn thành cái dạng gì rồi? Nhóc con, cậu đúng là rất thông minh. Vậy nên có thể mở còng tay ra trước được không? Bàn chuyện hợp tác thì không thể để tôi đeo vòng bạc đi dự họp được chứ. Bớt lời đi Diệp Lâm, chúng tôi đúng là cần cậu, hãy đưa ra cái giá đi. Chỉ cần cậu có thể truyền được chút tin tức nào về, đó sẽ là một đại công lớn. Nếu cậu có thể sống sót trở ra, sẽ trả tự do cho cậu. Nghe không giống nhiệm vụ mà giống mua mạng thì đúng hơn. Quy trình đàm phán cũng dân chủ quá nhỉ. Xe bọc thép lao đi vun vút. Tiếng cảnh báo bên ngoài, tiếng la hét, tiếng hàng nóng hòa lẫn vào nhau. Này nhóc đầu đinh, anh gọi ai đây? Ở đây ngoài cậu ra thì còn ai? Tóc ngắn như miếng khoai tây vừa được gọt ấy. Tôi tên Hoàng Lương. Tiểu Hoàng, Hoàng Lương. Bên ngoài rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Không nói cũng được. Xe đã đi qua 4G giảm tốc. Rẽ trái 3 lần, rẽ phải 6 lần. Tính theo tốc độ, hiện giờ chúng ta đang đi về phía nam thành phố Lâm Giang. Cậu nhìn thấy bên ngoài sao? Không thấy, nhưng tai tôi đâu có bị tuyên án bay màu. Đừng căng thẳng, trên người anh có 2 món hàng nóng. Sao cậu biết? Trước khi lên xe, anh đã nạp 27 viên đạn. Một món thì không chứa hết được. Cái đêm bị tôi lừa đó là được rồi. Cậu muốn làm gì? Lỡ như bên ngoài có cương thi thật, tôi còn có thứ để tự cho mình một phát. Cậu nghĩ mọi chuyện đơn giản quá rồi. Vậy rốt cuộc là kỳ thi gì? Thi cử. Cục Quốc An các anh giờ đi bắt tử tù về bổ túc văn hóa à? Rút lui, toàn bộ rút lui. Không chỉ là thi cử đâu. Chạy nhanh thế. Phòng thi này tốn học sinh quá nhỉ. Phát hiện đối tượng dự thi, bắt đầu bổ sung. 3 giây sau sẽ dịch chuyển đến hiện trường kỳ thi. Đếm ngược 3. Nhóc đầu đinh, đưa 2 món hàng nóng cho tôi. Cậu ơi, cậu làm cái gì thế? Tôi đi thi thì cũng phải mang theo dụng cụ học tập chứ. Khi tỉnh lại lần nữa, Diệp Lâm đã nằm trong một đại sảnh khép kín. Tin xấu là Hoàng Lương biến mất rồi, tin tốt là đã lấy được hàng nóng. Cũng được, không đến nỗi tay không. Đây là đâu? Không phải vừa nãy tôi đang ở trong lớp học sao? Có phải chúng ta bị bắt cóc rồi không? Các vị, nhìn vẻ mặt thì đều là lính mới cả nhỉ. Vậy tôi sẽ tốt bụng giải thích quy tắc cho các người. Chào mừng đến với kỳ thi sinh tử. Nội dung thi ở đây không phải văn, toán, Anh, mà là sinh tồn, xác sống, lệ quỷ, thảm họa tận thế. Sống sót vượt qua sẽ có điểm. Điểm có thể đổi thành tiền, hàng nóng, huyết thống, thậm chí là siêu năng lực. Vậy nếu thất bại thì sao? Thất bại đương nhiên là bị xử đẹp. Vậy làm sao chúng ta rời khỏi đây? Câu hỏi nhiều thật đấy. Còn mua mạng nghĩa là sao? Một trận được bao nhiêu điểm? Tôi đã bảo là câu hỏi nhiều quá rồi mà. Anh ơi, tất cả im miệng cho tôi. Lát nữa đi thi tôi sẽ bảo vệ các người. Sau khi kết thúc, mỗi người chia cho tôi một nửa số điểm. Á, tôi có câu hỏi muốn hỏi anh ơi. Lại muốn hỏi cái gì? Sức mạnh này của anh là dùng điểm để đổi à?
Đúng, tố chất cơ thể của tôi còn mạnh hơn cả đặc nhiệm. Nên tốt nhất các người hãy ngoan ngoãn một chút. Đừng hòng phản kháng tôi. Trừ khi các người có hàng nóng được thôi. Giao điểm ra đây. Toàn bộ cái gì đi thi mà cũng mang được hàng nóng. Hạ Trinh kinh ngạc. Vạn lần không ngờ mình chỉ tùy tiện ra vẻ một chút. Kết quả lại gặp ngay một kẻ mang hàng nóng thật. Sao cậu lại có hàng nóng? Vừa nãy trước khi vào phòng thi hàng nóng. Không phải cậu là người mới sao? Người mới không được mang dụng cụ học tập à? Cậu không sợ một phát bắn không hạ gục được tôi sao? Không sợ, sao anh biết tôi không có năng lực khác? Nếu anh có năng lực đó thì đã thể hiện ra từ sớm rồi so với việc đá ngươi. Thì dùng siêu năng lực dạ lính mới hiệu quả hơn nhiều. Giải thích quy tắc có phần thưởng đúng không? Sao cậu biết? Trước khi nói chuyện, anh đã đặc biệt đợi một lúc. Chứng tỏ hệ thống đang xác nhận số lượng lính mới. Anh cứ nhắc đến 10 điểm suốt. Phần thưởng giải thích xác suất cao là 10 điểm. Một kẻ ngay cả 10 điểm cũng tham lam thì điểm trên người chắc đã đổi thành sức mạnh hết rồi. Nghèo một cách rất ổn định. Cậu thì biết cái quái gì. Hàng nóng nhiều lúc chẳng có tác dụng gì đâu. Vậy ra là anh thực sự không mua nổi. Với lại, giữa các đồng đội không được hạ sát lẫn nhau. Đúng chứ, sao cậu lại biết nữa? Lúc tôi dùng hàng nóng dí vào trán anh rất giận dữ. Bắt lại không đủ sợ hãi. Không phải anh không sợ bay màu, mà là biết tôi không thể xử đẹp anh được. Lúc này Hạ Trinh mới hiểu ra. Người hắn gặp không phải lính mới bình thường, mà là một con quái vật logic vừa bước ra từ buồng giam tử tù, lại còn tiện tay mang theo cả hàng nóng nữa. Vậy cậu dùng hàng nóng dí tôi thì có ý nghĩa gì? Chứng minh giá trị của tôi cái gì? Tiếp theo sẽ rất nguy hiểm. Tôi không thích giao mạng mình vào tay kẻ khác. Nếu không cho anh biết tôi không dễ đụng vào, anh sẽ coi tôi như lính mới bình thường. Giờ thì anh không dám nữa rồi. Sau khi trừ đi phần mua mạng, số điểm kiếm được đều thuộc về tôi. Dựa vào cái gì? Dựa vào dụng cụ học tập này. Được, nhưng tốt nhất cậu đừng có kéo chân sau đấy. Yên tâm, tôi thường chỉ kéo người khác xuống nước thôi. Cậu ta thực sự là lính mới sao? Sao tôi thấy thí sinh cũ còn giống lính mới hơn thế này? Nhìn cái gì mà nhìn? Báo tên một lượt đi. Kỳ thi chuẩn bị bắt đầu. Đang ngẫu nhiên chọn bối cảnh thi. Tiếng gì thế? Không ổn, độ khó của bài thi lần này có lẽ không thấp đâu. Khoảng cái gì? Thì trước đã. Thi xong rồi hãy tính đến chuyện chia điểm. Đồng hồ trên cổ tay mọi người đồng loạt sáng lên. Đếm ngược về không. Ánh sáng bao quanh mọi người lập tức biến mất. Kỳ thi bắt đầu. Đề thi vòng này, nguồn gốc thần vị. Nơi đây từng là sai lầm lớn nhất của nhân loại. Nhưng trong vùng đất tuyệt vọng này, lại có sinh mệnh được sinh ra từ đó. Loại hình thi vòng 1, lựa chọn ở 10 phút sau. Tai họa giáng xuống. Mời tất cả thí sinh đưa ra lựa chọn. Sống sót đến vòng tiếp theo. Cảnh báo, tránh xa tầng hầm 1, nơi đó đã xuất hiện nguy hiểm. Tỷ lệ bay màu sau khi tiếp xúc là 100%. Tỷ lệ bay màu 100% sao? Kỳ thi này chẳng phải là quá lịch sự rồi sao? Nó trực tiếp bảo chúng ta làm sao để bay màu luôn rồi. Coi như vận may của các người cũng tốt. Vòng đầu không phải là giết chóc hay ma quỷ. Nếu gặp phải mấy thứ đó, các người bay màu thế nào cũng không biết đâu. Hạ Trinh chỉ vào cánh cửa kim loại màu xanh ở tầng trên. Được rồi, chia nhau ra tìm. Tầng trên tầng dưới đều xem qua một lượt. 1 phút sau tập hợp. Có tin tức gì thì liên lạc qua đồng hồ. Hạ ca, tôi đi theo anh kinh nghiệm nhiều tôi nghe anh. Bớt lời đi, đừng có kéo chân sau. Diệp Lâm cúi đầu nhìn đề bài trên đồng hồ. Nhóc con, cậu thấy thế nào? Đây chắc là một căn cứ ngầm nào đó. Có kẻ đã tạo ra quái vật ở đây. Thậm chí có khả năng là thần nhân tạo. Mọi người đồng loạt nhìn vào bóng tối dưới lầu. Thần nhân tạo gì cơ? Huynh đệ, trước đây tôi cứ tưởng thi đại học cùng lắm là toán nâng cao thôi. Không ngờ kỳ thi sinh tử này đến cả chủng tộc cũng nâng cao luôn. Sợ cái gì, các người mới là trận đầu tiên. Không thể nào thực sự đụng phải thứ đó đâu. Tôi đoán đề bài này là tìm đường thoát ra. Tôi ghét nhất mấy kiểu giải đấu này. Đoán sai một cái là bay màu lúc nào không hay. Thông tin quá ít. Tôi xuống dưới lầu xem thử, cậu xuống dưới lầu. Hệ thống bảo tránh xa tầng hầm 1 nguy hiểm, chứ không bảo là không được mở cửa. Được rồi, đừng có ngửa tay mở cửa là được. Những người khác do dự một lát, rồi tất cả đi theo Hạ Trinh lên tầng trên. Chỉ có một người cao 1m97, gã to con da đen ở lại đó. Diệp huynh đệ, đợi tôi với. Cậu đi theo tôi làm gì? Không sợ à? Sợ chứ. Bắt tôi cảm thấy đi theo cậu thì đáng tin hơn. Với lại cậu gầy quá, lỡ có chuyện gì thật tôi còn cõng cậu chạy được. Lý do này của anh nghe cũng thực tế đấy. Mẹ tôi bảo rồi, ra ngoài bôn ba, giúp được ai thì giúp. Cánh cửa kim loại trơn láng, trên cửa quấn một vòng xích sắt to bằng ngón tay. Diệp huynh đệ, cửa này to thật đấy.
Không có hoa văn, không có con số, cũng không có gợi ý gì. Để tôi thử xem. Cánh cửa kim loại được hé mở một khe cực nhỏ, một mùi thơm ngọt xen lẫn thối giữa xộc thẳng vào mũi. Ôi trời, mùi gì thế này? Sao vừa thơm lại vừa ngọt thế? Là mùi hôi đấy, anh đừng có nói bằng giọng bình thản thế. Hơn nữa không chỉ có một xác đâu. Vậy thì cậu cứ nói bình thản chút đi. Sau cánh cửa này từng có rất nhiều người bay màu. Thời gian bay màu chưa lâu, xác suất cao là họ muốn thoát ra từ sau cánh cửa này, nhưng không thành công. Vậy thứ đuổi theo họ là gì? Có lẽ chính là thần trong đề bài. Vậy giờ chạy còn kịp không? Diệp Lâm vừa định kiểm tra xích sắt, đồng hồ đột nhiên rung lên dữ dội. Nhóc con, mau chạy đi. Exit, ở đây có exit. Các người mau lên lầu đi. Không chạy là không kịp đâu. Chúc mừng, Kiều Phong hét thảm một tiếng rồi gặp chuyện, đi thôi. Diệp Lâm và Trương Thiết lao về tầng 1. Cứu hắn, ai cứu hắn đi, ai dám xuống chứ? Xuống là bay màu đấy. Bước chân Diệp Lâm khựng lại, axit trên mặt đất lan đến chân cậu. Đế giày bắt đầu bốc khói. Thí sinh số 117.514 Hoàng Tân đã bay màu. Bay màu rồi. Một người vừa nãy còn sống mà giờ đã bay màu thế này sao? Đừng có ngây ra đó, axit tràn tới rồi. Diệp Lâm kéo Trương Thiết lao lên tầng 2. Trên cửa có một bàn phím mật mã 6 chữ số. Ngón tay Hồ ra đau đến mức mặt mày trắng bệch. Có chuyện gì vậy? Trên cửa có khóa mật mã. Nhập sai sẽ kích hoạt cơ quan. Tôi nghe thấy tiếng máy móc. Cứ tưởng cơ quan ở tầng 2. Ai ngờ axit lại phun ra từ tầng 1. Hoàng Tân nhát gan, chạy xuống tầng 1 rồi. Vừa vặn rơi vào bẫy của hắn. Chuyện này là sao? Bàn phím lạnh quá. Ngón tay tôi dính chặt vào đó rồi. Chỉ là bị lột chút ra thôi mà. Kêu la như sắp bay màu đến nơi vậy. Có thể khiến ngón tay đóng băng ngay lập tức. Nhiệt độ ít nhất phải cực thấp. Đây không phải là lột chút ra đâu. Tiếp tục đi. Là ngón tay cậu ta sẽ bị hỏng đấy. Hỏng ngón tay còn hơn là bay màu. Axit ở tầng 1 bắt đầu tràn ra từ hai phía cùng lúc. Axit kìa. Axit càng lúc càng nhiều rồi. Nó sắp dâng lên tới nơi rồi Diệp huynh đệ. Lỡ như nó dâng lên thật, tôi không cõng được axit đâu. Im miệng, giờ chỉ còn 7 phút thôi. Mật mã 6 chữ số. Dưới lầu không có manh mối. Vậy thì chỉ có thể thử đại thôi. Hạ Trinh nắm lấy tay trái của Hồ ra, ấn mạnh vào bàn phím. Đừng mà. Hạ ca, anh làm cái gì thế? Tôi làm gì à? Tôi đang cứu các người đấy. Không tìm được mật mã. Tất cả mọi người đều phải bay màu ở đây. Diệp Lâm đột ngột nắm chặt cổ tay Hạ Trinh. Không thể nào thử ra được đâu. Cậu nói cái gì? Mật mã 6 chữ số. Có 1 triệu khả năng, cho dù cứ 5 giây thử một lần. 6-7 phút còn lại cùng lắm chỉ thử được vài chục lần. Xác suất thành công thấp đến mức có thể bỏ qua. Vậy cậu muốn thế nào? Không đánh cược một ván, chẳng lẽ đợi bay mau à? Đây không phải là đánh cược, mà là dùng mạng để mua xổ số. Đây là kỳ thi sinh tử. Không phải là kỳ thi bình thường chỉ cần dùng não là sống được đâu. Muốn sống sót thì phải liều mạng. Chính vì đây là kỳ thi, nên mới không được dựa vào vận may thuần túy. Diệp Lâm cúi đầu nhìn đồng hồ. Trên đồng hồ hiển thị loại hình thi vòng 1, lựa chọn. Lựa chọn, cậu còn để tâm đến chuyện này làm gì? Lựa chọn nghĩa là sao? Chọn, chính là chọn đấy. Bổ sung là điền vào chỗ trống, phân tích là đọc hiểu. Mọi loại hình thi ở đây đều giống như thi cử vậy. Lựa chọn, nếu là câu hỏi trắc nghiệm. Vậy tại sao hiện giờ nhìn qua chỉ có một đáp án? Có thể chọn cái gì? Hệ thống cảnh báo chúng ta tránh xa tầng hầm 1. Exit tràn ra từ tầng 1, ép chúng ta lên tầng 2. Tầng 2 có cửa, có khóa mật mã. Tất cả mọi người đều sẽ nghĩ rằng tầng 2 chính là con đường sống. Bắt nếu trên bề mặt chỉ có một đáp án, thì còn gọi gì là lựa chọn nữa, Diệp huynh đệ? Ý cậu là hệ thống ngay từ đầu đã dẫn dắt chúng ta. Nó khiến chúng ta tưởng rằng dưới lầu là đường bay màu, trên lầu là đường sống. Sau đó dùng axit lột tất cả chúng ta lên tầng trên, rồi dùng cửa mật mã ép chúng ta tàn hại lẫn nhau. Nhưng hệ thống đã nói rồi, tỷ lệ bay màu ở tầng hầm 1 là 100% mà. Đúng vậy, nếu nơi đó thực sự là tầng hầm 1. Mọi người ngẩn ra một lúc, ý cậu là sao? Khi chúng ta tỉnh lại, mọi người đều mặc định mình đang ở tầng 1. Vì bên trên có tầng 2, bên dưới có tầng hầm 1. Nhưng nếu nhận thức này vốn dĩ đã sai thì sao? Axit tiếp tục dâng cao, thời gian đếm ngược bay màu không ngừng giảm xuống. Cậu rốt cuộc muốn nói gì thế? Nếu ngay từ đầu chúng ta đã ở tầng hầm 2, thì tầng 2 ở bên trên có lẽ hoàn toàn không phải tầng 2. Cánh cửa dưới lầu kia cũng chưa chắc là tầng hầm 1 mà hệ thống nhắc tới. Ý cậu là tầng hầm 1 thực sự có thể nằm ở ngay trên đầu chúng ta. Khoan đã, tôi hơi loạn rồi. Vậy là chúng ta cứ ngỡ mình đang ở trong tòa nhà, thực chất có thể đang ở dưới lòng đất, đúng vậy. Vậy hệ thống bảo dưới lầu chắc chắn bay màu, có lẽ không phải là dưới lầu mà chúng ta đang thấy. Vậy nãy giờ chúng ta liều mạng chạy lên trên, có khi lại đang lao đầu vào đường bay màu. Cái kỳ thi này tâm địa thâm hiểm quá đi mất. Hạ Trinh im lặng 1 giây rồi lập tức cầm lên. Không thể nào, vạn nhất cậu đoán sai thì sao?
Vạn nhất mở cánh cửa dưới lầu kia ra, thứ bên trong thực sự xử đẹp tất cả chúng ta thì sao? Thì bay màu, nhưng tiếp tục thử mật mã cũng là bay màu. Tôi thả bay màu trên đáp án đúng, chứ không muốn bay màu trong lựa chọn sai lầm. Diệp Lâm giật lấy chiếc diều cứu hỏa trong tay Hạ Trinh. Diệp Lâm, cậu làm cái gì thế? Thực hiện lựa chọn. Diệp huynh đệ, đợi tôi với. Tôi đã bảo rồi, lúc cần thiết tôi còn phải cõng cậu chạy mà. Diệp Lâm dẫm lên mép rìa, nơi chưa bị axit bao phủ, nhanh chóng lao xuống dưới lầu. Trường Thiết bám sát theo sau, bước chân dứt khoát không hề dừng lại. Mọi người ở tầng 2 kinh hãi nhìn họ. Cậu ta điên rồi, cậu ta thực sự xuống dưới lầu rồi. Đó là nơi có tỷ lệ bay màu 100% đấy. Điên rồi, thằng nhóc này đúng là một kẻ điên. Cánh cửa kim loại khổng lồ vẫn bị xích sắt cuốn chặt, mùi thơm ngọt xen lẫn hôi thối và khí lạnh không ngừng tỏa ra từ khe cửa. Diệp huynh đệ, cậu chắc chứ? Không chắc đâu. Bắt đây là lựa chọn duy nhất hiện giờ, được thôi. Cậu cứ làm đi, nếu thực sự có thứ gì đó xông ra, tôi sẽ cõng cậu chạy trước. Diệp Lâm nhìn xích sắt, ánh mắt bình tĩnh. Không cần đâu, nếu tôi đoán đúng, thì sau cánh cửa này là đường sống. Còn nếu tôi đoán sai, thì anh cũng chẳng cõng nổi thần đâu. Diệp huynh đệ, câu này của cậu chẳng an ủi người ta chút nào cả. Tôi không đến để an ủi anh, tôi đến để nộp bài thi. Diệp Lâm hai tay nắm chặt diều cứu hỏa. Hạ Trinh và những người khác chằm chằm nhìn xuống dưới lầu. Diệp Lâm vung diều mạnh bạo, xích sắt rung chuyển dữ dội. Axit cũng đang ép mọi người phải lên lầu, nhưng Diệp Lâm lại chọn cánh cửa kia. Cánh cửa trông có vẻ không nên mở ra nhất, nếu ngay từ đầu chúng ta đã ở tầng hầm 2. Tập trước hệ thống đã cảnh báo tất cả mọi người. Tỷ lệ bay màu ở tầng hầm 1 là 100%. Các thí sinh nghe xong đều vắt chân lên cổ chạy lên lầu, nhưng Diệp Lâm thì khác. Cầm diều cứu hỏa quay người lao xuống dưới lầu. Diệp Lâm giơ diều cứu hỏa lên. Tiếng xích sắt đứt gãy vang lên. Không được, cứng quá. Hạ Trinh, còn 2 phút rưỡi nữa thôi. Không bổ ra được thì tất cả chúng ta đều bay màu ở đây. Hạ Trinh đứng ở trên lầu, sắc mặt thay đổi. Bên phải Hạ Trinh không dám tin. Diệp Lâm, cứ tiếp tục ở lại trên đó. Không đoán ra mật mã cũng là bay màu thôi. Mẹ kiếp, lão tử đánh cược với cậu một lần vậy. Hạ Trinh dùng sức lao xuống cầu thang. Đế giày dẫn qua chỗ đó. Xèo xèo bốc khói. Nóng nóng nóng. Thứ này còn nóng này hơn cả tính cách bạn gái cũ của lão tử nữa. Đưa diều cho tôi. Cánh tay Hạ Trinh gồng lên, cơ bắp cuồn cuộn, xem chiêu của lão tử đây. Dây xích bị bổ ra một vết hỏng rõ rệt. Hạ ca, cái bắp tay này của anh là bơm hơi à? Bớt lời đi, tiếp tục. Trước cánh cửa tầng 2, Hồ Gia, Lâm Nhã, An Khả vẫn đứng chôn chân tại chỗ. Hạ Trinh xuống rồi, những người khác ngây người ra. Tôi không xuống đâu, tôi không muốn xuống đó đâu. Dưới đó toàn là exit thôi. Lao xuống là mất chân như chơi. Trường Thiết, đưa họ xuống đây. Không đưa được thì tự mình đi đi. Trường Thiết ngẩn ra, rồi nghiến răng gật đầu. Tôi biết rồi, Hồ Gia, đế giày anh giày. Anh đưa Lâm Nhã. Không được, tôi không làm được. Tay tôi còn đang bị thương đây này. Không cần anh cõng, chỉ cần dìu nhau đi là được ơi. Tôi thực sự không làm được. Bản thân tôi còn đang sợ bay màu đây này. An Khả vốn im lặng nãy giờ đột nhiên cử động. An Khả cởi áo khoác ra, lại xẻ váy ngắn quấn quanh đế giày. Quấn quần áo quanh đế giày. Có thể trụ thêm được vài giây. Dùng áo khoác che mũi miệng lại. Sau khi exit bốc hơi sẽ tạo ra khí ăn mòn. Một khi hít phải một ngụm lớn, khí quản cũng sẽ bị bỏng rát. Cô bé, trước đây cô học mấy cái thưởng thức này à? Thưởng thức của ta chỉ biết là thịt heo chiên không được để nguội thôi. Ta có thể che miệng mũi lại. Con sâu đầu tiên trộn với đầu cơm sắt bới ra, đánh lời răng vàng mỡ đẻ trứng. Ôi chao, chân tôi bủn rủn rồi. Chân bủn rủn thì không sao. Chỗ ngăn bí mật lấy ảnh. Mọi người lần lượt lao đến trước cửa sắt. Exit đã phủ đầy một lớp, khói trắng ngày càng nồng nặc. Tiếp tục chặt đi, không cần ánh thúc giục. Hạ Trinh liên tục chặt đứt 4 sợi xích, chỉ còn lại nhóm cuối cùng. Nhưng chính vào lúc này, diều phòng cháy bị mẻ một lỗ lớn. Cái diều hỏng rồi. Xong đời rồi, xong đời rồi. Chúng ta bay màu chắc rồi. Diệp huynh đệ, phải làm sao đây? Xích sắt chỉ còn thiếu một chút nữa là đứt, nhưng binh khí đã hỏng mất rồi. Mọi người đều nhìn về phía Diệp Lâm, không biết từ khi nào nguyện vọng này đã trở thành hy vọng của tất cả mọi người. Diệp Lâm, làm sao bây giờ? Diệp Lâm cúi đầu nhìn xuống lớp axit không ngừng dâng lên dưới chân. Dùng axit làm gì? Dùng axit để ăn mòn xích sắt. Cậu định bắt tôi dùng tay để gặm sao? Không phải bắt anh dùng tay. Nhưng dùng cái gì đây? Dùng thi thể của Hoàng Tân. Mọi người cùng lúc mang thi thể xuống. Dùng axit trong thi thể để ăn mòn xích sắt. Diệp huynh đệ, giờ ta thấy cậu còn đáng sợ hơn cả bài thi này đấy. Cậu gọi cái này là cách sao? Nếu không anh dùng miệng mà thổi cho nó đứt đi. Không còn nhiều thời gian đâu. Nếu còn trì hoãn thêm nữa, thi thể đến xương cũng chẳng còn. Bây giờ chỉ có anh mới mang nó xuống được. Hạ Trinh nắm chặt tay, sắc mặt vô cùng khó coi. Mẹ nó, việc bẩn thỉu gì cũng đến lượt tôi làm. Sống sót ra ngoài cậu phải. Thối lại cho tôi 10 điểm. Sống sót rồi hãy nói tiếp. Mẹ kiếp, Hạ Trinh quay người lao xuống tầng 1. Lâm Nhã, cô cũng không sợ sao? Sợ chứ. Nhưng sợ cũng vô ích. Hạ Trinh không quay lại trong 20 giây thì tất cả chúng ta đều hẹo. 19, exit vẫn đang dâng lên. 17, khói trắng ngày càng nồng nặc. 10, mọi người đến thở cũng không dám thở mạnh. 5, tránh ra, Hạ Trinh lao về như một cơn gió. Cánh tay và mặt anh ta bốc khói xèo xèo, kéo theo một bóng đen bị exit ăn mòn. Hạ Trinh ném mạnh thi thể vào chỗ xích sắt. Exit tức khắc bắn tung tóe, xích sắt bốc khói xèo xèo. À, chặt đi, mau chặt đi.
Trương Thiết nhắc chiếc rìu phòng cháy bị mẹ lên, có thể chém đứt là xích sắt. Một tiếng rắc, xích sắt đã đứt, sợi xích bị đứt bốc khói trắng rơi xuống đất. Đẩy cửa, 1, 2, 3, đẩy cánh cửa kim loại khổng lồ ra. Sau cánh cửa là một khoảng không tối tăm sâu thẳm. Mở rồi, thật sự mở rồi. Sống rồi, chúng ta sống rồi. Đừng dừng lại, mau vào đi, nhanh lên, khe cửa vừa mới mở ra, rộng nửa người, phía sau đột nhiên bùng phát lực hút mạnh mẽ. Cơ quan mới đã kích hoạt, axit nhiệt độ cao trên sàn bắt đầu chảy ngược. Axit giống như nước biển trào ngược lao về phía sau mọi người. Lâm Nhã bị hút chân, bám chặt lấy mép cửa. Trương Thiết kéo bọn họ vào, tóm lấy tay tôi. Trương Thiết một tay túm lấy Lâm Nhã, một tay túm lấy Hồ Gia, dốc sức chui vào trong cửa. Tất cả nằm xuống, đóng cửa lại. Cánh cửa khổng lồ đóng sầm lại. Axit bị chặn lại bên ngoài cửa, mọi người ngồi bệt xuống đất, thở dốc dồn dập. Sống sót rồi, chúng ta thật sự sống sót rồi. Tôi cứ tưởng mình hẹo chắc rồi chứ. Trong đêm tối yên tĩnh, tạm thời an toàn rồi. Cô có phải nên cảm ơn Diệp Lâm không? Diệp Lâm, cảm ơn anh. Cảm ơn Diệp Lâm đã không nói dối. Nhìn chằm chằm vào đồng hồ đeo tay, bởi vì cậu biết, trước khi hệ thống chưa vang lên thì chưa được coi là an toàn thực sự. Diệp Lâm, cảm ơn nhé. Tôi cũng là vì bản thân mình thôi, nhưng cậu đã cứu chúng tôi. Đồng hồ đếm ngược về không. Thí sinh số hiệu đi xả U311 Hạ Trinh. Vượt qua kỳ thi, điểm cơ bản cộng 20. Mức độ đóng góp 20%. Điểm thưởng cộng 4. Thí sinh số hiệu 114.872 Trương Thiết vượt qua kỳ thi. Điểm cơ bản cộng 20. Mức độ đóng góp 10%. Điểm thưởng cộng 2. Thí sinh số hiệu 112.911 An Khả. Vượt qua kỳ thi. Điểm cơ bản cộng 20. Thí sinh số hiệu 199.067 Diệp Lâm vượt qua kỳ thi. Điểm cơ bản cộng 20. Mức độ đóng góp 70%. Điểm thưởng cộng 14. Cộng 14 điểm, nhóc con, lần đầu tiên mà cậu đã được cộng 14 điểm rồi. 14 điểm là nhiều lắm sao? Không chỉ là nhiều đâu, thế này là phát tài rồi. Trong tình huống bình thường, một kỳ thi chúng ta còn dư 3-4 điểm đã là mạng lớn lắm rồi. Cậu được một trận này bằng người khác thi 5-6 trận, thậm chí 10 trận. Làm gì có ai đổi kịp 14 điểm đó. Có thể đổi tiền, có thể đổi năng lực, có thể cường hóa cơ thể. Một điểm đổi được 1 triệu. 14 điểm nếu đổi thành thẻ đen thì trực tiếp có 100 triệu. 100 triệu thì mua được bao nhiêu? Thịt heo chiên chua ngọt, giờ mà là lúc nghĩ đến chuyện đó sao? Kẻ ngốc mới đi đổi tiền. Tích thêm vài điểm nữa là có thể đổi được niệm động lực cấp thấp nhất rồi. Niệm động lực, Diệp Lâm lần đầu tiên nhận ra. Những điểm số này không chỉ là thành tích thi cử. Chúng có thể đổi lấy mạng sống, cũng có thể đổi lấy sức mạnh vượt xa người thường. Kỳ thi vòng thứ 2 bắt đầu. Mời tất cả thí sinh chuẩn bị sẵn sàng. Chẳng phải vừa mới thi xong sao? Tôi không thi nữa. Tôi thật sự không thi nữa đâu. Huynh đệ, nó không cho nghỉ ngơi sao? Hệ thống chưa bao giờ cho người ta thời gian để thở. Diệp Lâm cúi đầu nhìn vào đồng hồ. Trên đồng hồ, đề bài mới bắt đầu làm mới. Vòng thi đầu tiên họ đã chọn đúng hướng. Nhưng vòng thứ 2 này, đề thi vòng này, hoàn thiện lại hình thi vòng thứ 2. Hãy tìm thấy trong vòng 2 giờ. Nếu không các bạn sẽ không thể vượt qua kỳ thi cuối cùng. Điểm vòng này là 40, các người không định nói gì sao? Dấu chấm hỏi này là thế nào? Hoàn thiện đề bài. Hệ thống sẽ không bày sẵn đáp án trước mặt cậu đâu. Chỉ có thể đoán trước rồi mới xác nhận sau. Vậy chẳng phải là chọn bừa sao? Cái kiểu chọn sai là hẹo luôn ấy. Đúng là kỳ thi tử thần phiên bản tăng cường, vuốt đồng hồ. Nhìn vào gợi ý của vòng thi trước. Vòng này đề bài cứ nhắc đến thần. Tôi đoán có lẽ là phải tìm thấy thần. Cậu thấy sao? Sau vòng trước, Hạ Trinh đã không ra rồi. Có việc gì cũng hỏi Diệp Lâm trước. Tôi thấy Hạ ca nói đúng đấy. Đúng, đề bài nói mọi người nhớ kỹ hình dáng của họ. Vậy chứng tỏ ở đây chắc chắn có thần. Manh mối về hình dáng thế nào? Chúng ta phải từ đó tìm ra vị thần thực sự. Không tìm thấy là hẹo, tìm sai cũng là hẹo. Hồ Gia nói xong, mong đợi nhìn về phía mọi người. Không ai đáp lời. Tất nhiên tôi cũng chỉ nói bừa thôi. Cũng có thể không phải tìm thần. Thứ thực sự hữu ích ở vòng trước không phải là cánh cửa, mà là chiếc rìu phòng cháy này. Hệ thống sẽ không vô duyên vô cớ đặt đồ vật vào trong bối cảnh đâu. Cho nên vòng này, thứ chúng ta cần tìm có lẽ không phải bản thân thần, mà là thứ thần để lại. Rơi vào thần khí, vũ khí trang bị, đạo cụ đều có khả năng. Cũng không hẳn vậy đâu. Nhờ đâu thật sự có thần thì sao? Nhờ đâu thần bị phong ấn, cần chúng ta giải khai thì sao? Phim kinh dị chẳng phải đều diễn như thế à? Nếu thật sự có thần có thể cứu người, vậy đám thi thể ở cửa sao không đi tìm thần? Tại sao họ lại chạy ra ngoài? Mọi người nhìn về phía đống thi thể chất đống gần đại môn, sắc mặt ai nấy đều trầm xuống. Cậu thế mà lại nghĩ đến chuyện rìu phòng cháy là manh mối. Vừa nãy sao không nói sớm? Bầu không khí đột ngột căng thẳng, bởi vì tôi không chắc chắn. Lúc đầu anh bảo mọi người tránh xa tầng hầm 1. Tôi không biết sau cánh cửa là gì. Cũng không chắc anh có thể chém đứt xích sắt hay không. Đợi đến khi tôi chắc chắn. Diệp Lâm đã tìm ra đáp án rồi.
Tôi có nói thêm cũng chẳng có ý nghĩa gì. Cái gì gọi là không có ý nghĩa? Cậu cứ để cậu ta nói tiếp đi. Còn lý do nào khác không? Có, nếu vị thần thực sự đứng ở đây, thì tại sao dị chủng vẫn còn tồn tại? Nếu thần rất mạnh, đáng lẽ đã tiêu diệt dị chủng từ lâu rồi. Nếu thần không đủ mạnh, thì chúng ta gặp dị chủng cũng là bị quét sạch thôi. Cho nên tôi nghiêng về giả thuyết thần không có ở đây. Nhưng họ đã để lại thứ gì đó, có thể giúp chúng ta đối phó với quái vật. Giây phút này mọi người đều đã hiểu ra, thứ vong này cần tìm có lẽ không phải thần, mà là sinh vật có thể cứu mạng. Diệp Lâm cúi đầu nhìn vết axit còn sót lại trên sàn. Axit nhiệt độ cao, nếu chỉ để đối phó với con người thì không cần phải khoa trương như vậy. Ý của cậu là thứ đó có lẽ dùng để xử lý thi thể dị chủng. Vậy dị chủng phải kinh tởm đến mức nào, sắp biết ngay thôi. Diệp huynh đệ, lời này của cậu chẳng tốt lành gì cả. Diệp Lâm nhìn về phía cầu thang khổng lồ dẫn xuống phía xa, tiếp tục đi xuống. Trương Thiết đi bọc hậu, An Khả, Lâm Nhã đi giữa, chú ý hai bên. Còn anh ơ, được rồi, tôi biết rồi. Bắt tôi đi tiên phong chứ gì? Anh chỉ giỏi nói nhảm. Ở đây thực lực của tôi mạnh nhất. Tôi không lên chẳng lẽ để mấy đứa gà mờ phía sau lên à? Tôi cũng đâu có tính là gà mờ đâu chứ. Ngươi tính là món ngỗng hầm nồi sắt thì có. Vậy An Khả còn nghe gà mờ hơn. Hạ Trinh ngoài miệng thì cứng, nhưng trong lòng đã bắt đầu hối hận rồi. Hạ Trinh đi đầu đội hình, ngón tay siết chặt cán diều. Mẹ kiếp, đáng lẽ không nên làm màu như thế. Mọi người men theo bậc thang khổng lồ đi xuống. Tiếng bước chân vang vọng trong bóng tối không thể. Chỗ này sao còn nhỏ nước thế này? Không phải là si dâu đấy chứ? Anh đừng có cản trở nữa, gia tăng trí tưởng tượng à. 15 phút sau, góc rẽ phía trước hắt ra ánh sáng vàng mờ, dừng lại. Phía trước có ánh sáng. Lát nữa nếu có thứ gì thật thì cậu đừng nổ đồ chơi loạn lên nhé. Tôi đánh không lại chạy về thì cậu giúp tôi chặn nó. Đừng trách tôi chưa hạ gục nó, đã bắn vào đầu tôi rồi còn làm cho sáng lên. Thế nào là làm cho sáng lên? Nghĩa đen đấy. Nhóc con cậu thật biết an ủi người khác. Hạ Trinh hít sâu một hơi, đột ngột xông qua góc rẽ. Quái vật trong tưởng tượng không xuất hiện, trước mặt anh ta là một bức bích họa khổng lồ. Mọi người chậm rãi bước ra, ngẩng đầu nhìn bức bích họa. Cái này vậy cái quái gì thế này? Hình như là chúa Gisashi. Còn có cả Phật Đà nữa. Trên bích họa có người đàn ông tóc vàng, Tăng Lư, Quan Âm, Đạo Tổ, Thánh Mẫu và các hình tượng khác, đủ loại nhân vật tôn giáo và thần thoại, vẽ kín mít cả bức tường. Lâm Nhã theo bản năng đưa tay muốn chạm vào bích họa, đừng đụng vào. Sao thế? Bức vẽ này có vấn đề à? Diệp Lâm tiến lại gần bức bích họa, sắc mặt dần trở nên khó coi. Những bức vẽ này đều làm từ bộ phận con người. Làm từ cạnh sắc sao? Bôi trơn không bình thường à? Răng là răng thật. Sắc mặt mọi người tức khắc biến đổi, tóc cũng là thật. Hồ Gia đứng hình tại chỗ, Hồ Gia vừa nãy còn lén chạm vào bích họa một cái. Tóc, bây giờ cậu ta cuối cùng đã biết, cái cảm giác dính đó không phải là nghệ thuật, mà là cảm giác rợn người trong lòng. Cái này làm từ nước sao? Thế này thì thất đức quá đi mất. Thất đức cái nỗi gì? Đây mẹ nó là biến thái. Những bức bích họa này không phải tranh bình thường, mà giống như một loại tế lễ nào đó hơn. Cũng có thể là ghi chép. Tôi không nhận ra hết được. Nhưng những thứ này hình như đều là thần trong các thần thoại và tôn giáo khác nhau. Nhiều thần như vậy, rốt cuộc hệ thống bắt chúng ta tìm vị nào đây? Diệp Lâm không trả lời ngay, cậu nhìn chằm chằm vào vòng sáng trên bích họa. Con người đã quên mất thần đến từ đâu, nhưng lại nhớ kỹ hình dáng của họ. Họ rốt cuộc là ai? Vòng sáng, cậu phát hiện ra điều gì rồi à? Vẫn chưa chắc chắn. Những bức bích họa này có lẽ không phải đáp án, mà chỉ là manh mối dẫn đến đáp án thôi. Tôi đã bảo rồi mà, vẫn phải tìm thần thôi. Anh khoan hãy nói đã. Anh cứ mở miệng là tôi thấy sắp có chuyện rồi. Phía xa đột nhiên vang lên tiếng rít chói tai, tất cả mọi người đều ngoảnh đầu lại. Thần linh ơi, âm thanh gì thế? Không phải tiếng người, vừa nhọn vừa rát, giống như một đống mảnh sắt đang cào vào màng nhĩ người ta vậy. Diệp Lâm, chạy hay đánh đây? Diệp Lâm không trả lời, trực tiếp ngồi thụp xuống áp tai vào mặt đất. Cậu ta đang nghe ngóng âm thanh. Cái này mà cũng nghe được à? Cậu ta nghe được tiếng bước chân rất hỗn loạn, tiếng rít rất nhiều, nhưng tiếng vang không giống nhau, chứng tỏ lối đi có ngã rẽ. Diệp Lâm bật dậy, họng hàng nóng nhắm thẳng vào góc rẽ lối đi, đánh. Kẻ ở gần chúng ta nhất chỉ có một con, những con quái vật khác không ở con đường này. Hạ sát nó chúng ta mới có thể tiếp tục tìm manh mối. Được. Lão tử tin cậu một lần. Tiếng rít đột ngột dừng lại. Lối đi tiến vào, một bóng dáng đen xì dài ngoằng lao ra. Quái vật giống như một con cá có chân người, toàn thân đầy vảy, đầu cá nứt ra từ giữa, nhãn cầu lồi ra. Con cá này sao lại mọc chân thế này? Quái vật dị chủng bị âm thanh của Hồ Gia thu hút, mạnh mẽ đạp tường nhảy ngược về phía cậu ta. Câm miệng, Mẹ kiếp, đội hình không thể. Hạ Trinh giơ cao diều phòng cháy, cả người như một cây cung căng. Đi chết đi cho lão tử. Diều chém trúng dị chủng, phần đầu lại cứng như diều vậy, chém trúng một cái chỉ chảy ra một chút xi dâu màu xanh. Máu gì thế này? Phòng ngự của con cá này làm bằng nồi sắt à? Không phải sinh vật bình thường. Hạ Trinh bị hất văng ra ngoài. Hạ ca. Chết tiệt, một con này mà cũng đánh không lại sao? Dị chủng lại lao về phía bên cạnh, cái mồm to nứt toác nhắm thẳng vào đầu anh ta. Diệp Lâm nhanh chóng lao sang bên cạnh. Hạ Trinh, Trương Thiết ôm lấy nó. Diệp Lâm tung chân đá ống và cứu hỏa vào con dị chủng, tự tạo cho mình cơ hội nổ súng tiêu diệt. Cậu muốn bắn vào mắt nó,
Giữ chặt nó cho tôi. Một con dị trùng trên không trung. Ý chí chiến đấu bùng phát, lấy ra tiếng gãy vụn đè nén. Trương Thiết lao vào phía sau con dị trùng, lúc này mới buông tay. Sức con cá này sao mà lớn thế? Cắn diều không chịu nổi rồi. Cái mồm khổng lồ của dị trùng không ngừng ép xuống, diều phòng cháy sắp gãy đến nơi. Ánh mắt Hạ Trinh trở nên tàn nhẫn. Đến đây, anh ta thế mà lại đưa cánh tay trái trực tiếp thọc vào mồm con quái vật. Hạ ca, anh ta muốn dùng cánh tay để kẹt lại. Quyết đấu, dị trùng vùng vẫy điên cuồng, họng hằng nóng rung nhẹ. Hạ Trinh mồ hôi lạnh đầy mặt, chuẩn bị bị quái vật nuốt chửng, mà Diệp Lâm chỉ có duy nhất một cơ hội nổ súng. Tập trước, dị trùng đầu cá há to cái mồm đỏ lòm đầy máu, suýt chút nữa đã ngoạm đứt đầu Hạ Trinh. Khoảnh khắc mấu chốt, Diệp Lâm tung chân đá chiếc rìu phòng cháy ra, cắm thẳng vào mồm con quái vật. Nhưng lực cắn của con quái này quá kinh khủng, chiếc rìu chỉ cầm cự được 1 giây. Diệp Lâm, cậu tốt nhất là bắn cho chuẩn vào đấy. Diệp Lâm rút hàng nóng ra, họng đồ chơi khóa chặt vào mắt trái con dị trùng. 2 phát trúng cả hai, dị trùng đầu cá đổ dầm xuống đất. Hạ Trinh tựa lưng vào tường ngồi bệt xuống thở dốc, mẹ kiếp. Lão tử suýt chút nữa đã bị một con cá làm cho ra bã rồi. Trương Thiết vẫn còn nằm rạp dưới đất, ôm chặt lấy 2 chân con dị trùng không buông tay. Mẹ nó hẹo rồi, cậu còn ôm cái khỉ gì nữa? Ta đây chẳng phải sợ nó sống lại sao? Nó mà sống lại thì người đầu tiên nó ăn thịt là cậu đấy. Cũng may là đến kịp lúc. Nhóc con, kỹ năng dùng đồ chơi của cậu chuẩn đấy. Phần thưởng được bao nhiêu? 1 điểm. Con quái vật khó hạ gục thế này mà chỉ được 1 điểm sao? 1 điểm đã là không ít rồi. Tôi đoán mình chắc chỉ được 0,3. Cái tên ôm chân này tối đa được 0,1. Cái gì? Ta vất vả thế này mà chỉ được 0,1 sao? Được rồi, cái này gọi là giải khuyến khích. Diệp Lâm không nói gì, nhưng lòng cậu đã trùng xuống. Một con dị chủng đã khiến Hạ Trinh mất nửa cái mạng. Cuối cùng hệ thống chỉ cho 1 điểm. Tay của anh phải làm sao bây giờ? Cánh tay trái của Hạ Trinh mềm mật, máu men theo đầu ngón tay nhỏ xuống tay của anh ta. Cái này còn chữa được không? Một lũ nhà quê. Chưa thấy đạo cụ hệ thống bao giờ à? Hạ Trinh nghiến răng, trực tiếp giật bỏ cánh tay trái đã hỏng. Hạ ca, anh đúng là tàn nhẫn thật đấy. Chuyện nhỏ thôi, lần trước rồi của lão tử còn lòi cả ra ngoài cơ. Vậy thì anh còn hơn cả mấy ông thợ mổ lợn mà An từng thấy đấy. Còn nói nữa là ta bắt cậu câm miệng đấy. Hạ Trinh lấy ra một bình xịt màu đỏ, xịt vào vết thương. Thuốc màu đỏ xịt lên. Vết thương thế mà lại nhanh chóng cầm máu và đóng vảy. Đây là thứ gì thế? Đạo cụ trị liệu. 5 điểm một bình, chỉ dùng được 3 lần thôi. 5 điểm, chẳng phải bằng 5 con cá sao? Cậu có thể đừng dùng cá làm đơn vị đo lường được không? Thiếu cánh tay trái cũng không ảnh hưởng nhiều lắm. Đợi quay về không gian sinh tồn tiêu ít điểm là có thể sửa lại được. Chỉ là cái hệ thống chó má này cái gì cũng đòi điểm. Mọi người sắp xếp lại đội hình. Lạ thật, những con quái vật khác dường như không đuổi theo. Có phải là chúng sợ rồi không? Cậu thấy chúng sợ chúng tôi hay là sợ cậu mở miệng hả? Không phải không đuổi theo, có lẽ là bị kẹt ở những lối đi khác rồi. Ý của cậu là chúng không phát hiện ra chúng ta một cách chính xác. Đúng, nhưng con dị trùng này trí tuệ không cao, giống như hành động theo bản năng hơn. Con vừa rồi bị tiếng rít của hồ gia thu hút, chứng tỏ chúng cực kỳ nhạy cảm với âm thanh. Đấy là tôi dùng chiến thuật thu hút hỏa lực đấy chứ. Cái đó của cậu gọi là suýt nữa làm cả đội bay màu đấy. Ta thấy Hạ ca nói đúng đấy, thính giác của chúng rất mạnh. Thị giác có lẽ ngược lại là có vấn đề, hơn nữa nó có cấu tạo mắt cá. Nhãn cầu mọc ở hai bên, tầm nhìn phía trước chắc chắn có điểm mù. Vừa nãy tôi để ý thấy nhãn cầu của nó không biết xoay chuyển. Hèn chi trông nó cứ như mắt cá chết vậy. Cho nên chỉ cần chúng ta không phát ra tiếng động, nấp vào điểm mù là sẽ an toàn. Không đơn giản như vậy đâu, số lượng quái vật quá nhiều. Chỉ cần chạm mặt, tổng sẽ có vài góc độ có thể nhìn thấy chúng ta. Nghĩa là không được rút lui cũng không được đâm sầm vào mặt chúng chứ gì. Nói nhảm, cậu mà đâm sầm vào mặt nó thì nó còn không nhìn thấy chắc. Thế thì nó không phải là dị chủng mà là bị cận thị rồi. Mấy người tiếp tục đi về phía trước. Rất nhanh sau đó, một ngã ba đường xuất hiện trước mặt họ. 3 con đường này trông chẳng có đường nào ra hồn cả. Khoan đã, phía trên có chữ. Phía trên 3 lối đi lần lượt viết các ký hiệu tiếng Anh. Địa ngục hay cái quái gì thế này? Ta chỉ nhận ra chữ cái đầu tiên là D thôi. Không phải, ta nhận ra nó là tiếng Anh. Cậu đúng là một nhân tài đấy. Không lẽ các người không một ai biết tiếng Anh sao? Tôi lăn lộn bên ngoài 2 tập rồi thì không nói. Các người cũng không biết cái này à? Tôi biết đấy. Cái đầu tiên là phòng đã khử trùng. Cái thứ hai là nơi chứa đồ vật, chắc là khu vực cách ly hoặc lưu trữ. Cái thứ ba là khu vực nghiên cứu thí nghiệm. Cậu chắc không? Tôi đương nhiên là chắc chắn rồi. Tôi là người đứng đầu khối tự nhiên đấy. Còn từng được tuyển thẳng vào đại học nữa cơ. Cậu còn là học bá nữa à? Nếu không phải vì tôi muốn xem rốt cuộc mình có thể thi được bao nhiêu điểm, thì cũng chẳng vào cái nơi quỷ quái này làm gì. Được rồi, đừng có hoài niệm về kỳ thi đại học nữa. Vậy cái đầu tiên là khu khử trùng, nghe có vẻ an toàn nhất. Đi cái thứ nhất đi. Diệp Lâm không trả lời, trực tiếp đi về phía lối đi thứ 3. Cậu làm gì thế? Đi cái thứ 3, khu thí nghiệm á? Diệp huynh đệ, khu thí nghiệm nghe thôi đã thấy chẳng lành rồi. Có phải nhóc này dịch sai rồi không? Tôi không dịch sai. Cậu ta không dịch sai đâu, là ngữ cảnh sai rồi. Có ý gì chứ? Nếu đây là kiến trúc bình thường, bản dịch của Hồ gia không vấn đề. Nhưng đây là căn cứ sinh hóa. Điều thứ nhất không phải phòng khử trùng thường, mà là khu sinh hoạt chỉ được vào sau khi tịnh hóa. Điều thứ hai là lối đi cách ly. Điều thứ 3 mới là khu nghiên cứu thí nghiệm.
Vậy chẳng phải càng nên đến khu sinh hoạt sao? Khu sinh hoạt nghe như có giường có cơm vậy. Cũng có thể có một ổ dị chủng. Vậy cái giường đó không cần cũng được. Tại sao không thể đến khu sinh hoạt? Cậu quên những thi thể ở cửa rồi à? Ý anh là sao? Những thi thể đó ít nhất đã mất được 2 tuần. Dị chủng biết ăn thịt người, nhưng chúng không ăn những thi thể đó. Chứng tỏ chúng có nguồn thức ăn khác. Hơn nữa còn rất dồi dào, lượng lớn thức ăn khả năng cao nằm ở khu sinh hoạt. Đúng, cho nên khu sinh hoạt nhìn có vẻ an toàn nhất. Thực tế có lẽ là nhà ăn của quái vật. Nhà ăn quái vật, vậy chúng ta qua đó là góp thêm món chính à? Tôi không muốn làm anh hùng đâu, còn khu cách ly thì sao? Khu cách ly cũng có thể có những hạn chế sớm. Ví dụ như nguồn gốc dị chủng hoặc thứ được phát hiện đầu tiên. Tôi cũng định nói cái này. Trong kỳ thi sinh tử, nơi nguy hiểm nhất, thường lại là nơi dễ có sinh cơ nhất. Anh chắc chắn khu thí nghiệm mới đúng chứ? Lần này Hạ Trinh không trực tiếp phản bác Diệp Lâm. Hắn thực sự đang nhắc nhở, vì trong kỳ thi sinh tử, chọn sai đường, thường thì đến cơ hội hối hận cũng không có. Tôi hiểu, nhưng chúng ta không có thời gian thử từng cái. Hệ thống chỉ cho 2 tiếng đồng hồ. Không gian dưới lòng đất lớn thế này, còn phải đối phó dị chủng, chúng ta không thể lục soát hết cả 3 con đường. Nên chỉ có thể chọn một con đường dễ có đáp án nhất. Đúng, và thứ có thể cứu chúng ta chỉ nằm ở khu thí nghiệm. Tại sao lại nói vậy? Axit Sulfuric, thi thể, hai thứ này nghe đều chẳng phải thứ tốt lành gì. Axit Sulfuric nhiệt độ cao ở tầng hầm 2, có lẽ không phải dùng để đối phó con người. Nó dùng để xử lý dị chủng. Điều này chứng tỏ căn cứ sớm đã biết dị chủng có thể mất kiểm soát. Đã là như vậy, bên trong căn cứ nhất định còn có phương thức phòng ngự khác. Thuốc gây mê hoặc một thứ gì đó mà dị chủng sợ hãi. Đúng rồi, tôi đoán đúng rồi. Đừng có kích động, cậu cũng chỉ có câu này là có ích. Phòng thí nghiệm muốn nghiên cứu dị chủng thì nhất định phải tiếp xúc với dị chủng. Họ không thể lúc nào cũng lấy mạng người ra để chịu trận. Cho nên trong khu thí nghiệm rất có thể có dược tí khắc chế dị chủng, công cụ hoặc thiết bị phòng ngự. Điều này tương ứng với gợi ý của hệ thống. Tìm thấy một thứ gì đó và dưới sự giúp đỡ của nó để tránh khỏi sự tấn công của dị chủng. Không sai, vậy còn thi thể thì sao? Những thi thể ở cửa khả năng cao là nghiên cứu viên. Tuổi tác hơi lớn, trên người không có dấu vết đã qua huấn luyện, gần đó còn có kính vỡ. Đúng, họ không giống nhân viên an ninh. Căn cứ này đã thất thủ, ngay cả an ninh cũng không giải quyết nổi dị chủng. Nhưng những nghiên cứu viên trói gà không chặt này lại có thể trốn được ra tận cửa. Chỉ có thể giải thích là khi bỏ chạy, trong tay họ có thứ khắc chế dị chủng. Giọng của Diệp Lâm không lớn, nhưng mỗi một câu nói đều giống như tháo rời căn cứ này ra từng chút một. Người trốn thoát được rất ít, chứng tỏ thứ đó không phải ai cũng có. Rất có thể chỉ những nghiên cứu viên nòng cốt mới tiếp xúc được. Cho nên đáp án chỉ có thể ở đây. Mọi người nhìn về phía lối đi thứ 3, đèn báo động đỏ thấm nhấp nháy. Sau cánh cửa kính là một mảnh tĩnh lặng chết chóc. Diệp huynh đệ, cảm giác sau cánh cửa này cũng không tệ lắm. Được, vậy nghe theo cậu. Bay màu thì bay màu vậy. Nếu chọn sai thì lão tử cũng nhận. Lát nữa đừng có phát ra tiếng động. Tôi bảo đảm không kêu, tốt nhất là bảo đảm đi. Cậu mà kêu là tôi bịt miệng cậu lại trước đấy. Bịt bằng cái gì? Cậu sẽ không muốn biết đâu. Đi thôi, Diệp Lâm đẩy cánh cửa kính đầu tiên của khu thí nghiệm. Cửa kính từ từ mở ra. Trong khu thí nghiệm, đèn báo động đỏ nhấp nháy liên hồi. Tập trước Diệp Lâm đã dẫn mọi người chọn con đường nguy hiểm nhất. Cửa kính vỡ bị đẩy ra. Đèn báo động đỏ nhấp nháy liên hồi. Trong lối đi của khu thí nghiệm, dây điện bị cắt đứt gọn gàng. Trên tường có những vết xi dầu dài, giống như có người đã liều mạng bám vào tường trước khi bị lôi đi. Diệp huynh đệ, chỗ này nhìn không giống khu thí nghiệm, mà giống nơi xử lý xác cá hơn. Đừng có lên tiếng. Tôi hình như nghe thấy tiếng động gì đó. Âm thanh phát ra từ sau cánh cửa thứ 2. Ở đó là khu văn phòng. Chỗ này thực sự còn tài liệu sao? Có thể, trên bàn bên phải có một chiếc máy tính nhiều màn hình. Vẫn còn cắm dây dữ liệu. Chiếc máy tính đó có thể có hồ sơ thí nghiệm. Tôi vào trước. Cẩn thận cạnh cửa. Không cần cậu nhắc. Hạ Trinh khom lưng, từng bước tiến lại gần cửa sắt. Tất cả mọi người đều nín thở. Sắp nhịn không nổi rồi thì ít nói lại đi. Trương Thiết cầm miệng. Hồ Gia đi theo phía sau. Vết thương trên chân bị ống quần cọ vào, đau đến mức cả người run lên. Mọi người đồng loạt quay đầu lại. Cậu muốn hẹo thì đừng kéo chúng tôi theo. Tôi không cố ý mà. Chân của Hồ Gia sớm đã bị axit làm bị thương, nhưng vì sợ bị bỏ lại, cậu ta suốt dọc đường không dám nói gì. Tiếng cộc cộc đột nhiên dừng lại. Mọi người tức khắc khựng lại, chằm chằm nhìn sau cánh cửa sắt suốt nửa phút. Nhưng bên trong không có thứ gì đi ra. Vào thôi, Hạ Trinh mạnh bạo đẩy cửa. Né người lao vào, vung diều cứu hỏa lên. Bên cạnh cửa chỉ có một đoạn ống thông gió rơi xuống, đang bị gió thổi đập vào tấm kim loại. Mẹ kiếp, nhầm rồi. Hóa ra là trò lừa à. Cứ tưởng quỷ gõ cửa đòi xi dâu chứ, an toàn rồi.
Hạ Trinh liếc thấy bức tường phía sau bên phải. Cả người đột nhiên khựng lại. Trên tường dán một bức tranh. Đó không phải bức tranh bình thường, mà là một người phụ nữ được tạo hình như thiên sứ. Xương sườn xòe ra như đôi cánh. Trên đầu hiện lên một vòng sáng màu đỏ. Cái quái gì thế này? Ngay khoảnh khắc Hạ Trinh sững sờ. Trong ống thông gió trên đầu, thứ thực sự đã động đậy. Một cái miệng nứt toác từ trần nhà lao xuống. Những chiếc răng dày đặc cắn về phía đầu Hạ Trinh. Hoặc là khoảng không. Diệp Lâm không chút do dự khai hỏa hàng nóng. Phát thứ nhất bắn trúng mang của dị chủng. Phát thứ hai sượt qua nhãn cầu, kéo ra một dải dịch xanh. Dị chủng gầm lên điên cuồng. Hạ Trinh lăn lộn né tránh, vắt chân lên cổ chạy ra ngoài cửa. Mất một cánh tay, hắn không cách nào kìm chân dị chủng như lần trước. Do đó hắn chỉ dự định chạy đến chỗ cửa kính, dùng địa hình hạn chế dị chủng rồi tính sau. Mẹ nó, con cá này còn biết phục kích nữa. Diệp Lâm, tôi đếm 3 giây đến cửa tôi sẽ chặt chân nó. Cậu khai hỏa hàng nóng đi. Được. Trường Thiết vác thanh sắt lao lên. Anh Lai giúp một tay. An Khả cũng ôm một thanh thép theo sát bên cạnh. Hồ Gia trốn phía sau ông, chân run lẩy bẩy. Tôi cũng muốn giúp, nhưng tôi sợ làm loạn thêm. Cậu không nói gì đã là giúp đỡ lớn nhất rồi. 3. Dị chủng lao sát mặt đất, tốc độ cực nhanh. 2. Hạ Trinh lao đến cửa sắt. 1. Cúi đầu, Hạ Trinh một tay vung diều cứu hỏa, như vung một cây búa đập thẳng xuống. Sau một cú đập, cánh tay phải của Hạ Trinh suýt thì phế luôn. Dị chủng mất thăng bằng và mạnh xuống mặt đất, nằm xuống. Trường Thiết đập trúng một cái chân khác của dị chủng. Diệp Lâm khai hỏa hàng nóng. Diệp Lâm. 2 phát đạn chuẩn xác bắn trúng điểm yếu. Xi dâu màu xanh bắn tung tóe. Tiếng cười nhọn hoắt đột ngột dừng lại. Thân hình dị chủng run rẩy rồi không động đậy nữa. Cái đầu cá chết tiệt. Mọi người đứng tại chỗ thở dốc điên cuồng. Đầu cá thối, có giỏi thì đuổi theo lão tử lần nữa xem. Diệp Lâm cúi đầu nhìn món hàng nóng. Trong băng chỉ còn lại một viên đạn cuối cùng. Mà một viên đạn gần như không thể giết chết một con dị chủng. Đừng ngẩn ra đó nữa. Mau tìm xem có thứ gì dùng được không. Mọi người bắt đầu lục lọi khu văn phòng. Họ tháo vài chiếc ghế, làm thành một chiếc lưới đơn giản, lại dùng vải bọc lấy mảnh kính, tạo ra một chiếc gương đơn giản để quan sát bên ngoài. Nhìn cũng không tệ. Cái đó của cậu gọi là phiên bản tiến hóa của cây lau nhà thì cũng là tiến hóa mà. Hồ Gia ngồi xổm trước máy tính, điên cuồng tìm nguồn điện. Không được, máy tính không mở được. Không có nguồn điện dự phòng. Một chút manh mối cũng không có. Không, Diệp Lâm không lục máy tính, mà vẫn luôn chằm chằm nhìn bức tranh trên tường. Cậu phát hiện ra điều gì rồi sao? Thôi đi. Cậu từ lúc vào đã cứ nhìn bức tranh này mãi. Dưới chân thiên sứ trong tranh, thấp thoáng vài bóng dáng giống như dị trùng đang quỳ lạy. Bức tranh này không giống với bích họa bên ngoài. Nguồn điện dự phòng cũng không tìm thấy. Đúng. Ánh mắt Diệp Lâm càng thêm sắc lạnh. Cạnh bức tranh có một vệt màu xanh cực nhạt. Nó vẫn còn mới. Dưới vết thương vẫn còn chút xi dâu xanh. Trong khu thí nghiệm này, có lẽ vẫn còn thứ gì đó đang tiếp tục vẽ tranh. Diệp Lâm, rốt cuộc cậu đã phát hiện ra điều gì? Có phải chúng ta nhầm rồi không? Không nhầm đâu, đi thôi. Thời gian của chúng ta không còn nhiều đâu Diệp huynh đệ. Biểu cảm này của cậu nhìn chẳng giống chuyện tốt lành gì. Đừng hỏi, Diệp Lâm không nói cho họ biết. Vì nếu anh nói ra, sĩ khí của mọi người có lẽ sẽ vỡ vụn trực tiếp thành mã cutter luôn. Mọi người tiếp tục đi sâu vào khu thí nghiệm. Vài phút sau, cuối cùng họ cũng đến gần khu sinh hóa số 1. Hạ Trinh buộc chiếc gương tự chế vào thanh gậy dài, cẩn thận đưa qua góc tường. Trong gương dày đặc, những cái đầu cá dị trùng nằm phục trước cửa không nhúc nhích. Nhiều dị trùng quá, hơn 20 cái đầu cá. Dị trùng giống như tượng tạc vậy. Phải làm sao đây? Diệp Lâm ngước nhìn ống thông gió trên trần nhà. Bỏ qua ống thông gió. Vậy còn đám quái vật ở cửa thì sao? Diệp Lâm dùng thanh thép gõ nhẹ xuống đất, lại chỉ về phía góc rẽ bên trái. Cậu muốn ai đó tạo ra tiếng động để dụ chúng đi à? Diệp Lâm gật đầu. Diệp Lâm từ từ quay đầu, nhìn về phía Hồ Gia. Tôi không được, tôi thực sự không làm được đâu. Chân tôi bị thương rồi, tôi không chạy nhanh được. Hồ Gia sắn ống quần lên, lộ ra vết thương do exit. Các người để tôi đi, tôi sẽ hẻo mất. Diệp Lâm giơ hàng nóng nhắm vào cái chân còn lại của Hồ Gia. Đi thì còn có cơ hội sống.
Không đi thì cậu chắc chắn sẽ đăng xuất. Sắc mặt Hồ Gia tức khắc trắng bệch. Đừng có kêu. 5, 4. Chỗ góc rẽ có một căn phòng. Sau khi cậu tạo ra tiếng động, lập tức trốn vào đó. Sau khi chúng tôi vào khu sinh hóa số 1, cũng sẽ tạo ra tiếng động để dụ đám dị trùng quay trở lại. Cậu trốn ở đó, ngược lại còn an toàn hơn là đi theo chúng tôi. Cả người Hồ Gia cứng đơ, trong mắt nhen nhóm lại một chút hy vọng. Nhưng Hồ Gia cũng không ngốc. Cậu ta biết nếu Diệp Lâm chỉ muốn bỏ rơi mình, thì sau khi cậu ta trốn vào sẽ bị bỏ mặc hoàn toàn. Đừng có lề mề nữa. Kéo dài thêm chút nữa là tất cả đều hẹo đấy. Ngay khi Hạ Trinh định lôi Hồ Gia đi, An Khả vốn im lặng nãy giờ đột nhiên đứng dậy. Tập trước, hơn 20 cái đầu cá, dị trùng chặn ngay cửa khu sinh hóa số 1. Diệp Lâm chỉ còn lại một viên đạn cuối cùng. Hồ Gia bị chọn làm mồi nhử, sợ đến mức suýt thì đầu thai tại chỗ. Khoảnh khắc mấu chốt, An Khả vốn im lặng nãy giờ đã đứng ra. Để tôi đi, An Khả muội tử, đây là đi dụ quái, chứ không phải đi chết đến in đâu. An Khả tháo sợi dây chun trên tóc, buộc vào thanh thép. Chỗ kia có đoạn dây điện bị đứt, tôi có thể bỏ qua ống thông gió, cuốn dây điện vào thanh thép. Giật từ xa, tiếng động vừa vang lên, dị trùng sẽ bị dụ đi. Tôi cũng có thể rút về từ ống thông gió. Hồ Gia ngẩn ngơ nhìn An Khả, ánh mắt phức tạp. Cô ơi, cô thực sự đi à? Tôi không phải cứu cậu, chỉ là cậu đi chưa chắc đã dám lên tiếng. Đau lòng quá, nhưng có lý. An Khả cởi giày ra, đi chân trần trên đất, âm thầm chạy về phía bên kia. Chuẩn bị 1 phút. Diệp Lâm và Hạ Trinh nhìn nhau, dẫn mọi người lùi về góc rẽ bên phải ỉa. 58, 59. Giây cuối cùng, tiếng kim loại va chạm chói tai vang lên từ phía xa. Đám dị trùng vốn đang nằm phục như tượng, đồng loạt ngẩng đầu. Sau khi dị trùng phân vi được âm thanh, cười nhọn hoắt lao về phía xa. Đi thôi. Hạ Trinh vác nửa đoạn diều cứu hỏa, là người đầu tiên lao ra. Tôi cảm thấy mình như một con mèo nặng 100 kg vậy. Câm miệng, cậu là một miếng thịt kho tàu nặng 100 kg thì có. Hạ Trinh trượt bước lao đến trước thi thể, một cước đá chìa khóa về phía Diệp Lâm. Diệp Lâm mở cửa. Diệp Lâm cúi người chộp lấy chìa khóa, lao đến trước cánh cửa hợp kim nặng nề. Chìa khóa cắm vào ổ, cửa hợp kim nặng nề từ từ mở ra. Mọi người vừa định lao vào, tiếng báo động đột nhiên vang dội, cảnh báo xâm nhập, chế độ khẩn cấp. Mẹ kiếp, nó còn có cả báo động chống trộm nữa, chạy mau. Tiếng dị trùng cười nhọn hoắt vang lên khắp nơi. Chân tôi bủn rủn rồi, tôi không đứng lên nổi nữa. Trương Thiết đừng quản cậu ta, kéo dài thêm nữa là anh cũng hẹo đấy. Trương Thiết đứng ở cửa, ánh mắt đấu tranh kịch liệt, cuối cùng vẫn chọn vứt bỏ vũ khí, quay người lao về phía Hồ Gia, bám chắc vào. Trương Thiết nhấc bổng Hồ Gia lên, cõng lên lưng liều mạng chạy ngược trở lại. Phía sau một con dị trùng lao tới, cái miệng đầy răng cưa ngoác ra cắn vào lưng Hồ Gia, mùi hôi thối đã xộc thẳng vào mặt. Hồ Gia thậm chí có thể nhìn thấy những chiếc răng gãy trong miệng quái vật. Xong đời rồi, con dị trùng trên không trung bị đạn bắn trúng, ngã mạnh xuống đất. Ngay khoảnh khắc dị trùng sắp cắn xuống, Diệp Lâm khai hỏa hàng nóng rồi sao? Lão đằng vào mau, đóng cửa. Cửa hợp kim nặng nề đóng sầm lại. Bên ngoài cửa tiếng va đập dày đặc không ngừng vang lên. Mọi người ngồi bệt xuống đất thở dốc. Huynh đệ, cảm ơn cậu. Nếu không có phát súng này của cậu, tôi và Hồ Gia đều bay màu rồi. Viên đạn cuối cùng rồi đấy. Viên cuối cùng sao? Nói cách khác là hàng nóng hết tác dụng rồi. Diệp Lâm cứu không phải Hồ Gia, anh cứu là Trương Thiết. Vì nếu Trương Thiết mất mạng, sức chiến đấu của đội này sẽ chỉ còn lại một Hạ Trinh bị đứt tay. Diệp Lâm ngẩng đầu nhìn khu thí nghiệm khổng lồ, trong những dãy thiết bị trong suốt, ngâm những thi thể không rõ hình dạng. Trong mấy cái hũ này ngâm cái gì vậy? Cậu tốt nhất đừng hỏi. Giờ tôi cũng chẳng muốn biết nữa đâu. Trên bức tường cuối đường, một tấm bản đồ khu thí nghiệm khổng lồ đang sáng. Bản đồ phát sáng mờ. Phòng thí nghiệm tổng hợp độc tố, kho vũ khí phản sinh học, khoang phản ứng bên phải. Tầm mắt mọi người từ từ dừng lại ở một khu vực bị tô đen hoàn toàn, và ngay chính giữa khu vực màu đen đó, viết rõ một từ: thần. Chỗ này thực sự có thần sao? Tôi đã bảo thứ cần tìm chính là thần mà. Vậy còn chờ gì nữa? Đến khu vực của thần, tìm thấy thần thì bài thi này chẳng phải qua rồi sao? Nhưng nhìn về phía Diệp Lâm, lại thấy biểu cảm của Diệp Lâm không hề thả lỏng. Cái biểu cảm đó là sao hả? Đoán sai là chuyện bình thường mà. Dù sao cậu cũng đâu phải là thần. Tôi không phải không chấp nhận được việc mình đoán sai, tôi chỉ cảm thấy quá đơn giản rồi. Những bức tranh đó vẫn chưa giải thích được, đặc biệt là bức thứ hai. Nó vẫn còn mới. Diệp Lâm không nói ra dự đoán thực sự của mình, vì đáp án đó quá đáng sợ. Nếu bức tranh không phải do con người để lại, thì chỉ còn lại một khả năng ấy. Đơn giản à? Cậu gọi cái này là đơn giản? Tay tôi còn mất luôn rồi đây này. Thực ra tôi thấy khu vực này của thực còn rắc rối. Có dám thì thả mau đi. Đây là phòng thí nghiệm sinh học. Dị trùng là nhân tạo, thì cái gọi là thần cũng có thể là một loại vũ khí sinh học nào đó. Dị trùng sẽ mất kiểm soát, thần cũng có thể sẽ mất kiểm soát. Hình tượng thần minh trên bích họa có lẽ là đang gợi ý cho chúng ta nên thả cái nào ra. Nói cách khác là ở đây có thể có một đống thần. Con phải chọn ra một cái không gây họa nữa, đại loại vậy. Vậy chẳng phải là mở hộp mù sao? Lại còn kiểu mở sai là bay màu luôn nữa. Vậy cậu thấy là cái nào? Cái này có lẽ phải vào trong mới biết được. Nhưng tôi nhớ những bức bích họa đó. Đến lúc đó chắc chắn có thể tìm thấy.
Trong lòng Hồ Gia thực ra đã có một đáp án, nhưng cậu ta không định nói ra bây giờ, vì cuối cùng cậu ta cũng hiểu ra, trong kỳ thi sinh tử này, thông tin chính là con bài chưa lật của cậu ta. Đây không phải đám cá lúc nãy. Ngoài cửa có thứ còn lớn hơn. Đi thôi, xông thẳng đến khu vực thần. Diệp Lâm giữ cậu ta lại. Đến kho vũ khí trước. Đã lúc nào rồi còn đến kho vũ khí gì nữa? Tôi hết đạn rồi. Anh thì mất một cánh tay. Trên đường nếu lại gặp dị chủng, anh lấy cái gì mà đánh? Mẹ nó, đến kho vũ khí trước. Nếu trên đường lại gặp dị chủng thì sao? Diệp Lâm không trả lời, chỉ lạnh lùng liếc nhìn phía sau. Nhưng Hạ Trinh đã đoán được rồi. Hạ Trinh tự nhận mình không phải người tốt lành gì, nhưng cùng lắm hắn cũng chỉ là không cứu người thôi. Mọi người đi theo chỉ dẫn trên bản đồ, chạy nhanh về phía kho vũ khí phản sinh học. Phía xa ánh sáng trắng bật lên, cửa kho vũ khí hé mở. Ở đây vẫn còn đèn, bên trong chắc chắn có đồ tốt. Hạ Trinh lao đến trước cửa, dùng sức đẩy cánh cửa ra. Trong nhà kho có diện tích khổng lồ, vô số tủ đông được sắp xếp ngay ngắn. Lớn thế này sao? Đây là kho vũ khí hay là chợ bán xỉ tủ lạnh vậy? Có điện thì chứng tỏ đồ vẫn dùng được. Có điện chưa chắc đã là chuyện tốt. Ý anh là sao? Thấy những thùng trữ lạnh kia không? Cậu có thể giải được dấu vân tay hay có mật mã không? Ở đây rất rộng, chia nhau ra tìm. Thấy thứ gì có thể lấy được thì mang hết ra đây. Đừng quan tâm nó là cái gì, tôi sẽ phân vi. Lưu Giật Thành lập tức lên tiếng. Tôi đi bên phải, Trương Thiết. Anh và Hồ Gia đi phía sau bên trái, tôi và anh ta á. Nếu không thì anh đi một mình. Tôi và Trương Thiết đi cùng nhau cũng tốt. Lâm Nhã đứng tại chỗ có chút bất an. Vậy còn An Khả thì sao? Trên đồng hồ không có thông báo đăng xuất. Cô ấy chắc không sao đâu. Cô lo cho mình trước đi đã. Từ xa truyền đến tiếng động lớn của thành ở Hạ Trinh. Cửa bị đâm vỡ rồi. Diệp Lâm, quái vật xông vào rồi. Con dị trùng mạnh hơn ở bên ngoài đã đâm vỡ cửa hợp kim. Tính theo tốc độ, tối đa 2 phút nữa nó sẽ đuổi đến đây. Phía sau nhà kho lại truyền đến tiếng dị trùng cười nhọn. Cứu tôi với. Hạ ca cứu tôi. Quái vật, ở đây có quái vật. Đúng là họa vô đơn chí. Bên ngoài vừa phá cửa, kho khí áp vừa thủng, bên trong lại giấu thêm một con cá nữa. Phía sau bên trái nhà kho, Trương Thiết điên cuồng xô đổ những cái kệ tủ lạnh. Trên một cái kệ tủ, một cái đầu rõ ràng là gầy nhỏ, dị trùng hung tợn nhảy vào tốc độ cao giữa các thùng hàng. Sau khi né được thùng hàng bị lật, dị trùng trực tiếp lao tới định ngoạn đầu hắn. Trương Thiết khắp người đầy vết thương, bờ vai bị cào một vết thương dài. Tôi đi gọn người, tôi đi gọn người. Ông cứ vừa gọi vừa chạy chậm lại chút xem nào. Dị trùng không vòng qua được thùng hàng của hắn, lao về phía An Khả đang không hề đề phòng. Trương Thiết đột một cúi đầu, cả người như con bò điên húc mạnh vào nó. Cú tông này trực tiếp hất bay dị trùng lên trời. Nhưng chính Trương Thiết cũng bị ngã ra ngoài. Trương Thiết ngã mạnh xuống đất, đau đớn ôm chặt lấy ngực, nhưng anh vẫn cầm gậy sắt gượng đứng dậy. Mệt thật đấy, dị trùng càng bị kích nộ hơn. Lại một lần nữa bị ép vào đường cùng, đã quá lâu chưa được ăn gì, thể lực của hắn cũng gần như cạn kiệt. 2 lần liên tiếp ra tay thất bại, khiến chút kiên nhẫn ít ỏi còn lại của hắn hoàn toàn biến mất. Lần này hắn không thèm ngẩng đầu nữa, chỉ thấy hắn há to cái mồm đầy răng cưa, định trực tiếp cắn vào đôi vai không chút bảo vệ của Trương Thiết. Cút ra ngay. Cúi đầu xuống, Diệp Lâm đang đứng trên tủ lạnh, tay cầm một thanh binh khí, họng binh khí nhắm thẳng vào mắt dị trùng. Tập trước Trương Thiết bị dị trùng dồn vào góc. Diệp Lâm rõ ràng đã hết đạn, nhưng đột nhiên đứng trên tủ đông khai hỏa thêm một lần. Cúi đầu xuống, Diệp Lâm đứng trên tủ lạnh, tay cầm binh khí, họng binh khí nhắm thẳng vào mắt dị trùng, chỉ một phát là khiến con quái vật lùi lại liên tiếp, mảnh vụn vỡ tan tành. Đầu óc có vấn đề à? Diệp Lâm, cảm ơn anh, tôi còn tưởng mình xong đời rồi. Đừng cảm ơn nữa, xử lý vết thương tối đa trong 1 phút. Chúng ta phải chạy ngay trong 1 phút. Cái quái gì thế? Binh khí này cậu lấy từ đâu ra vậy? Không phải biến ra đâu. Là Diệp Lâm nhặt được từ thi thể của một binh sĩ. Diệp Lâm lấy dược tễ từ trong túi tác chiến ra, lại ném một thanh binh khí cầm tay màu bạc cho Hạ Trinh cầm lấy. Đồ tốt đấy. Họng binh khí này nhìn hỏa khí còn lớn hơn bạn gái cũ của tôi đấy. Đừng mừng quá sớm, thứ va vào cửa bên ngoài sắp đến nơi rồi. Anh cũng nghe thấy rồi đấy, thứ đó cực kỳ đáng sợ. Tôi biết nó mạnh hơn dị trùng bình thường. Dùng binh khí bắn vỡ kính, đồ bên trong lấy được bao nhiêu thì lấy. Cất kỹ thứ này đi, lát nữa sẽ có ích. Cái này viết gì vậy? Trông an toàn giống thuốc đây. Vớ vẩn, không giống thuốc thì giống nước lẩu chắc. Đừng nói nhảm nữa, mau đi tìm kho binh khí ở cửa chính đi. Lâm Nhã đứng gác bên ngoài kho binh khí, sợ hãi nhìn ra phía xa. Hạ ca, Diệp Lâm, bọn họ tới rồi. Dưới ánh đèn báo động đỏ rực, đám dị trùng đen kịt như chiều cường. Một con dị trùng mảnh khảnh lao lên không trung, chỉ trong vài giây đã lao từ bức màn về phía Lâm Nhã. Người đàn ông này là cá chứ không phải người. Cá cũng không thể chuyên nghiệp như vậy được chứ. Có cần dùng pháo cầm tay đập vỡ dược tễ không? Diệp Lâm ném mạnh dược tễ về phía dị trùng. Cái thứ này rốt cuộc dùng để làm gì? Con dị trùng trúng làn xương trắng khựng lại. Rõ ràng là có hiệu quả. Thứ này tiêu diệt được quái vật sao? Đừng nằm mơ, chỉ có tác dụng gây mê thôi. Phía sau còn có Hạ Trinh nữa. Đưa bình xịt trị liệu cho Trương Thiết dùng đi. Trương Thiết, anh đang làm gì vậy? Trương Thiết đầy vết thương nhưng vẫn muốn cõng Hồ Gia lên. Chân của Hồ Gia không tiện, tôi không thể bỏ mặc cậu ấy được. Anh là đồ ngốc à? Bản thân anh còn sắp rã rời rồi mà còn đòi cõng người khác. Nhưng cũng không thể nhìn cậu ta ra đi được. Được rồi, anh là người tốt. Mau xịt đi, còn cả cậu nữa. Đồ vô dụng. Sợ mất mạng thì bám cho sát vào.
Cảm ơn, đừng cảm ơn tôi. Tôi chỉ sợ cậu kéo chân bọn tôi thôi. Hồ Gia đi ở cuối đội ngũ, nắm chặt nắm đấm. Tôi chỉ muốn sống sót thôi. Yếu đuối thì đáng bị coi thường sao? An Khả mượn gương để quan sát bên ngoài. Sau khi xác nhận gần đó không có dị chủng, cô nhẹ nhàng nhảy xuống từ ống thông gió, thuận lợi hơn tưởng tượng. Tốc độ của cô đột ngột tăng nhanh, chỉ trong vài nhịp thở đã lao đi trăm mét. Tốc độ này tuyệt đối không phải tân thủ bình thường làm được. Tìm thấy rồi, An Khả lục tìm trong ngăn kéo, lấy ra một ống dược tễ màu xanh u tối, hoàn thành bài kiểm tra trừng phạt. Thí sinh số 3471 An Khả. Điểm thưởng cộng 0. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Cô ấy là thí sinh cũ bị trừng phạt, nên mới trà trộn vào nhóm tân thủ để tẩy trắng. Sự im lặng lúc trước, sự bình tĩnh và yếu đuối đều là ngụy trang, không đúng. Độ khó của màn này có vấn đề. Cô vốn tưởng độ khó bất thường, có lẽ là do bản thân mình, cũng có thể là do Hạ Trinh. Hạ Trinh không giống người có thể sống sót qua 4 vòng. Diệp Lâm đúng là tân thủ, nhưng cậu ta có thể mang binh khí vào đây. Thân phận ngoài đời thực cũng không đơn giản. An Khả lại trèo lên đường ống, cẩn thận đưa gương ra ngoài, quan sát hình ảnh thi thể phản chiếu trong gương. Đám dị trùng không hề lao loạn xạ, mà đang ở tư thế hộ vệ, vây quanh một bóng người cao gầy. Sao có thể như vậy được? 5 người Diệp Lâm đang dốc sức bỏ chạy. Phía trước chính là thần khu. Cuối cùng cũng sắp đến nơi rồi. Hai bên trái phải đột nhiên xuất hiện lượng lớn dị trùng. Diệp Lâm, còn lại bao lâu nữa? 35 giây. Diệp Lâm bắn nổ đầu một con dị trùng lùn, sau đó lao về phía bên phải hỏi: người anh em này đánh gắt quá, đừng đứng xem nữa. Bên trái sắp không trụ được rồi. Diệp Lâm vẫn chưa dùng đến bên phải sao? Nếu không dùng sẽ không kịp mất. Vòng vây ngày càng hẹp. Diệp Lâm đi mau. Diệp Lâm đập nát cả 3 ống dược tễ cuối cùng xuống đất. Chạy nhanh lên. Mọi người liều mạng xông vào phòng thí nghiệm gắt. Đóng cửa, mau đóng cửa lại. Bên trong phòng thí nghiệm gắt, 12 cột kim loại hỗ trợ ngủ đông cao 6 mét trong ánh sáng đỏ. Hạ ca rùa xả, cửa hợp kim bị kẹt rồi, để lại một khe hở rộng cả mét. Xong rồi, chúng ta canh giữ ở đây, để họ đi tìm thần. Còn ngây ra đó làm gì? Mau đi tìm cho tôi. Vớ vẩn, ở đây chỉ có cậu biết chữ thôi. Nhưng Diệp Lâm chĩa thẳng họng binh khí vào Hồ Gia. 40 giây. Hoặc là cậu đi, hoặc là tôi phế cậu luôn. Tôi đi ngay đây. Hồ Gia và Lâm Nhã lao về phía các khoang ngủ 129. Toàn là tiếng Anh, tôi chẳng biết chữ nào cả. Ôn Madi cầu gia si, En là Tân Phật Đà. Không đúng rồi. Hồ Gia, rốt cuộc chúng ta phải tìm cái nào? Mojigan, tìm Mojigan. Mojigan là ai? Nữ thần chiến tranh. Vậy tại sao không phải là thiên thần? Bức tranh lúc nãy rõ ràng giống thiên thần cánh đen mà. Đó không phải thiên thần, đó là cái bẫy đấy. Trong đầu Hồ Gia lóe lên những bức họa. Những bức bích họa đó đều là thần, nhưng chỉ có 2 bức họa là xuất hiện kẻ thù. Một bức là tỷ thi nô thiêu dụi yêu ma, bức kia là thiên thần cánh đen dẫm dưới chân một con dị trùng. Cho nên phải tìm thần có thể khắc chế dị trùng đúng không? Bức họa đó trông giống thiên thần, nhưng thực tế tương ứng là nữ thần chiến tranh Mojigan trong thần thoại Celtic. Cô ta thường hóa thành quạ đen đi tuần trên chiến trường xương trắng. Con quái vật đầu cá có lẽ tương ứng với gắt. Đó chính là sự lừa dối. Tìm thấy rồi, Hồ Gia. Các người còn cần bao lâu nữa? Ngay lập tức, từ bàn điều khiển bật ra một cây kim thép mảnh dài, đâm vào cổ tay Hồ Gia, xác nhận gen nhân loại nguyên bản. Quy trình giã đông bắt đầu. 20 giây. Còn 20 giây nữa. 20 giây. Sức của lão tử đâu có lớn thế này. Hạ Trinh cũng bị đánh trúng một nửa, lòng bàn tay cũng bị cắn rồi. Diệp Lâm, tôi hình như không trụ được nữa, cố lên. Còn 17 giây. Bóng tối định đoạt. Còn 15 giây. Ngoài cửa đột nhiên vang lên tiếng cứu viện nặng nề hơn. Tiếng gì vậy? Cách cửa chưa đầy 50 mét, một con dị trùng tốc độ cao xuất hiện ngoài cánh cửa cao 6 mét. Cái thứ gì ngoài cửa thế này? Diệp Lâm cẩn thận. Nhạc khí của Sở Tạ Mãng như một con tàu chiến mục nát đâm sầm vào đại môn. Cửa hợp kim bị đâm vỡ tan tành. Diệp Lâm ngã mạnh xuống đất nôn ra xì dâu. Bờ vai vô lực rũ xuống. Hạ Trinh nằm bẹp dưới đất, ngay cả sức ngẩng đầu cũng không có. Mẹ kiếp, lão tử thật không ngờ lại phải mất ở chỗ này. Thứ đó đang ngẩng lên, nhắm thẳng vào Hạ Trinh. Hồ Gia nhìn thời gian đếm ngược, nước mắt sắp trào ra. Còn 3 giây nữa. Ngay khi mọi người nghĩ rằng mình đã hết đường sống, trong làn xương trắng, một người phụ nữ bị khét sống nội tạng từ từ mở mắt. Tập chức dị trùng phụ tiết đâm nát cửa hợp kim. Diệp Lâm, Hạ Trinh, Trương Thiết tất cả đều bị đánh phế. Ngay khi Hạ Trinh nghĩ rằng mình sắp bị tiễn đi bằng một cái tát, bọn họ đã đánh thức thần. Mở mắt rồi, Mojigan đã mở đôi mắt ra. Mojigan mặt không cảm xúc, nhìn về phía phụ tiết qua làn xương trắng. Cái càng dơ cao của phụ tiết dừng lại giữa không trung. Khoảnh khắc này thời gian như bị nhấn nút tạm dừng. Đến cả phụ tiết cũng không động đậy. Hạ ca, sao nó dừng lại rồi? Cậu hỏi tôi thì tôi hỏi ai? Rõ ràng cô ta chẳng làm gì cả, nhưng mọi người đều cảm thấy một luồng ớn lạnh từ trong xương tủy, cảm giác sợ hãi tột độ. Vài giây sau, phụ tiết đột nhiên điên cuồng lùi lại. Nó chạy rồi, nó đang sợ hãi. 8 cái chân khổng lồ của phụ tiết điên cuồng luân chuyển, dọc đường dẫm nát mấy con dị trùng thường mà không dám ngoảnh đầu. Thần thực sự đã tỉnh lại rồi. Mojigan nhảy ra khỏi khoang ngủ đông. Cô ơi, cô ta nhìn tôi làm gì?
Giây tiếp theo, Mojigan cúi người lao ra như một con dã thú. Mojigan trước mắt đã đuổi kịp Phụ Tiết, một tay túm lấy Phụ Tiết cào một phát. Cô ta trực tiếp xé toạc một cái chân của Phụ Tiết. Sức mạnh này đúng là ác mộng mà, câm miệng đi. Nhìn Phụ Tiết phát ra tiếng rít chói tai. Shizo xanh bắn tung tóe, lượng lớn dị trùng đầu cá bị tiếng rít triệu hồi, lao về phía Mojigan. Mojigan há to miệng, trực tiếp nuốt chửng mấy con dị trùng dẫn đầu. Cô ơi, cô ta ăn luôn rồi, mẹ kiếp. Đây rốt cuộc là thần hay là chủ quán cơm vậy? Mojigan lại một lần nữa tóm được Phụ Tiết. Cái thứ hai, tôi không dám nhìn nữa đâu. Tôi sợ sau này không dám ăn quà nữa mất. Anh còn tâm trạng nghĩ đến chuyện ăn uống à? Tôi chỉ thấy sau khi xong việc này thì anh dễ mắc bệnh lắm đấy. Diệp Lâm, Hạ Trinh, Trương Thiết dìu dắt lẫn nhau, từ từ lùi vào sát tường. Đến cả dị chủng cũng bị Mojigan thu hút hết rồi. Mấy người cuối cùng cũng có cơ hội thở dốc. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Đã tìm thấy thần, dị chủng cũng có người xử lý. Tiếp theo chỉ cần đợi hệ thống kết toán là xong. Tôi cảm giác cái mạng này của mình hôm nay đã đăng xuất 8 lần rồi. Chúng ta chắc là qua màn rồi chứ? Diệp Lâm vẫn dán mắt vào đồng hồ đeo tay của mình. Này, đang nghĩ gì thế? Thư giãn chút đi. Cậu bây giờ nên nghĩ xem sau khi về thì tiêu điểm số thế nào. Cậu em, nãy giờ cậu tiêu diệt được bao nhiêu dị chủng rồi? Tính ra cũng phải được ít nhất 8-90 điểm nhỉ? 8-90 điểm sao? Vậy không phải là phát tài rồi à? Không chỉ là phát tài đâu. 60 điểm là có thể nộp bài rời sân rồi. Lần này nếu cậu ta sống sót trở về, sẽ từ một sinh viên nghèo biến thành một phú hào nhỏ đấy. Thông báo kết toán vẫn chưa hiện ra. Nụ cười của Hạ Trinh cứng đờ, thời gian đếm ngược vẫn còn. Vòng thứ 2 dường như vẫn chưa kết thúc, vẫn chưa kết thúc sao? Không thể nào chứ? Thần chẳng phải đã tìm thấy rồi sao? Có lẽ phải đợi cô ta tiêu diệt hết dị chủng đã. Hệ thống sẽ không bắt chúng ta quét sạch cả căn cứ này chứ? Thế thì xong rồi, vạn nhất có mấy con cá trốn trong nhà vệ sinh thì sao? Anh không thể lấy cái ví dụ nào bình thường hơn được à? Tôi thấy nhà vệ sinh cũng hợp lý mà, không phải cái này. Vậy là cái gì? Đề bài nói là tìm thấy dấu hỏi chấm, và dưới sự giúp đỡ của dấu hỏi chấm để tránh dị chủng tấn công. Hệ thống không yêu cầu phải tiêu diệt hết dị chủng. Đề bài đúng là như vậy. Chỉ cần tìm thấy thần, phần còn lại chắc là cứ đi theo cô ta là được. Nhắc mới nhớ, tìm được Mojigan. Thực ra là vì tôi đã phát hiện ra rồi. Cầm miệng trước đi, vậy rốt cuộc cậu đang lo lắng điều gì? Tôi lo là mình đã bỏ sót điều gì đó. Có vài thứ giống như đột ngột biến mất vậy. Đột ngột biến mất sao? Từ khi bắt đầu vòng thứ 2, mọi suy luận của chúng ta có vẻ đều khớp với nhau. Bích họa về thần chỉ có ở khu vực này. Mojigan, dị chủng, mỗi bước đi đều hợp lý. Nhưng cũng chỉ là hợp lý ở bề ngoài thôi. Diệp Lâm nhìn ra phía xa, Mojigan đang nuốt chửng dị chủng. Tôi luôn cảm thấy đáp án không đơn giản như vậy. Còn không đơn giản sao? Chúng ta từ vòng đầu tiên đã phải chảy ra chóc vảy, bị cắn, tháo chạy. Tay tôi mất rồi, mặt cũng sắp không còn nữa. Mà cậu bảo cái này là đơn giản à? Tôi thấy cái đề này mà đưa vào kỳ thi đại học thì chắc tiễn luôn cả giám thị đi quá. Và nói thật lòng nhé, độ khó cho 7 người, mà bài thi đầu tiên đã làm ra cái thứ này thì đúng là quá vô lý rồi. Độ khó cho 7 người sao? Độ khó của bài thi dựa trên số lượng người à? Đúng vậy, cậu không biết sao? Ồ đúng rồi, cậu là tân thủ, tôi suýt thì quên mất việc tính toán độ khó. Nó liên quan đến hai thứ, một là số vòng thi, hai là số lượng người. Người càng nhiều bài thi càng khó. Thường là 5 người, 7 người, 9 người, 12 người xét như vậy. Phòng 7 người tỷ lệ mất mạng tầm 10 đến 40%. Phòng 9 người thì cỡ 50%. Phòng 12 người có thể lên tới 70%. 70% đó cũng chỉ là ước tính thôi. Vòng thi càng cao càng dễ gặp phải câu hỏi mất mạng. Sắc mặt Diệp Lâm ngày càng khó coi. Nếu số lượng người còn nhiều hơn nữa thì sao? Nhiều hơn nữa sao? Nếu những người tham gia bị chia thành 2 đội, sẽ bị chia làm 2 đội sao? Bài thi lần trước của tôi chính là như vậy. Đề bài hai bên khác nhau, manh mối cũng khác nhau. Kết quả là đôi bên phán đoán sai lầm cho nhau. Cuối cùng chỉ còn một mình tôi sống sót. Khoảnh khắc này, Diệp Lâm cuối cùng cũng biết vấn đề nằm ở đâu rồi. Không phải họ suy luận sai một bước, mà là ngay từ đầu họ chỉ mới nhận được một nửa tờ đề bài. Hoàng Lương ai cơ? Hoàng Lương cũng ở trong kỳ thi này. Nếu anh ta và một nhóm thí sinh khác ở phía bên kia thì chúng ta không phải đang ở phòng 7 người, mà là phòng 14 người. 14 người, trong tay Hoàng Lương có lẽ còn một nửa manh mối nữa. Thông tin hai bên không đồng bộ. Nói cách khác là tất cả những suy đoán hiện tại của chúng ta đều có thể là sai. Họ tưởng rằng mình đã tìm thấy thần, nhưng nếu bài thi này vốn là giải đố theo đội đôi thì cái họ tìm thấy có lẽ chỉ là một nửa đáp án thôi. Nếu là 14 người thì tỷ lệ mất mạng là bao nhiêu? Tôi không biết. Lần trước tôi tham gia tối đa là 12 người. Nếu 14 người thì có lẽ là 90%. 90%, vậy chẳng phải là gần như hết đường sống sao? Diệp Lâm, rốt cuộc cậu muốn nói điều gì? Ngay lúc này, An Khả, người đã mất tích từ lâu, gửi tới một tin nhắn. Diệp Lâm, thần là giả đấy. Đừng để bọn Hạ Trinh đi tìm thần. Ở đây căn bản không có thần nào cả. Bọn họ mới chính là dị chủng thực sự. Tập trước An Khả gửi tin nhắn bảo rằng thần là giả. Diệp Lâm còn chưa kịp phản ứng, vị thần thứ hai đã tới rồi. Vài phút trước, An Khả cũng đã gặp một vị thần khác. Sau lưng An Khả là lượng lớn dị chủng đầu cá đang điên cuồng truy đuổi. Ở phía cuối đám dị chủng, một pho tượng Phật đà bụng phệ cao 6 mét đang lắc lư, khập khiễng bước tới. Nam mô.
Phật Đà há to cái miệng rộng hết, trong cái họng tối om như hố đen đó bò ra dày đặc những con giòi trắng héo. Sắc mặt An Khả tái nhợt, mũi và miệng liên tục chảy xi dâu. Từng lời chân ngôn đó thực chất chính là đòn tấn công sóng âm. Chết tiệt, không được ngoảnh đầu lại. An Khả loạn choạng lao về phía căn phòng phía trước. Cô ấy lao vào trong phòng, tiện tay đóng chặt cửa hợp kim lại. An Khả cuối cùng cũng có được giây phút thở dốc quý giá. An Khả bị ném ra khỏi đại môn, giống như một con chó nhỏ đang rất kích động. Để khôi phục thể lực, vị thần thứ hai không phải. Đây căn bản không phải là thần. Trong đầu An Khả lóe lên hình ảnh người đàn ông gầy cao được dị chủng hộ vệ và pho tượng Phật Đà mục nát đang truy sát mình. An Khả vừa đứng dậy đã nôn ra một ngụm xi dâu lớn. Nội tạng bị thương rồi, nếu còn kéo dài thêm nữa, tôi chỉ trụ được tối đa nửa phút nữa thôi. Trên đỉnh đầu có một dấu hiệu lạ, biểu tượng của khu vực bảo trì đã thu hút sự chú ý của cô. Đó là một đường hầm hình tròn không biết dẫn đi đâu, không biết bên trong có gì, nhưng nếu ở lại đây thì chắc chắn sẽ mất mạng. An Khả leo vào trong đường hầm hình tròn, nhưng sao bọn họ vẫn chưa trả lời tin nhắn chứ? Nếu bọn họ đã tìm thấy thần rồi. Đồng hồ liên lạc sáng lên, hồi âm của Hạ Trinh đã tới. Trên đồng hồ chỉ có 7 chữ, bọn họ đã đi ra rồi. Đồng tử An Khả co rụt lại, sắc mặt lập tức trắng bệch. Xong rồi, đại sảnh thí nghiệm gắt. Tiếng bước chân nặng nề như vọng lại từ nơi sâu thẳm của địa ngục. Ở một bên đại sảnh, một người đàn ông cao lớn chậm rãi xuất hiện. Hắn cầm trên tay một thi thể đã bị lột ra. Dưới sự chênh lệch khổng lồ về kích thước cơ thể, thi thể đó trông giống như một con cừu non tội nghiệp. Chúa cứu thế Kozashi. Đó là vị thần trong bích họa, cũng là vị thần được lưu truyền rộng rãi nhất trong lịch sử nhân loại. Lại thêm một người nữa, chẳng phải vừa mới thả một người ra sao? Đây là đại hội quần hùng của các vị thần à? Phía sau Kozashi, một đám dị trùng lặng lặng đi theo, tiến về phía trước như những tín đồ. Điều đáng sợ nhất không phải là sự xuất hiện của Kozashi, mà là phía sau hắn ta lại có một bầy dị trùng đi theo. An Khả nói đúng rồi, những vị thần này và dị trùng cùng là một loại thứ giống nhau. Vậy cái mà chúng ta vừa thả ra là thứ gì? Mojigan vốn đang săn đuổi dị chủng, đột nhiên dừng việc ăn uống lại. Cô ta từ từ quay người, đôi mắt trắng dã nhìn về phía nhóm người Diệp Lâm, giống như một trò đùa trước khi tiễn họ đi vậy. Hạ ca, cô ta nhìn bọn mình rồi kìa, đừng động đậy, cũng đừng ai phát ra tiếng động gì cả. Tất cả mọi người đứng im tại chỗ, đến thở mạnh cũng không dám. Chỉ cần một âm thanh, một cử động nhỏ thôi, họ sẽ không còn trốn dung thân nữa. Kozashi từ từ tiến lại gần, Mojigan nhìn chằm chằm vào hắn. Chạy đi, chia nhau ra mà chạy. Hạ Trinh dồn hết chút sức lực cuối cùng lao về phía lối đi bên phải. Hạ Trinh biết bỏ chạy cũng chẳng có ý nghĩa gì, những con quái vật thần thánh này chỉ mất vài giây là đuổi kịp họ thôi. Nhưng nếu không chạy thì thực sự chẳng còn chút hy vọng nào nữa. Chạy, Diệp Lâm không nói gì, cúi đầu lao về phía bên kia. Chờ tôi với. Tôi chạy không nổi nữa rồi. Mọi người tản ra bốn phía chạy thục mạng. Giây tiếp theo Mojigan đã cử động, đôi chân của Mojigan lập tức phát lực, nhảy vọt lên không trung như một con nhện săn mồi. Cô ta không cho phép lũ sâu bọ chạy thoát trước mắt mình. Bóng đen khổng lồ bao trùm lấy Lâm Nhã. Không, mọi người đều kinh hãi. Nhóm Diệp Lâm nghe thấy tiếng động, sắc mặt đồng thời biến đổi. Lâm Nhã đi rồi. Mojigan lại ngẩng đầu lên, đôi mắt trắng dã khóa chặt vào Hồ Gia. Cánh tay trắng bệch lập tức vươn ra, trồm về phía sau lưng Hồ Gia. Đừng bắt tôi mà. Hồ Gia lúc này chẳng còn bận tâm đến điều gì nữa rồi. Điểm số gì chứ, manh mối gì chứ, tôn nghiêm gì chứ. Cậu ta chỉ muốn sống thôi, cậu ta không muốn bị ăn tươi nuốt sống. Tốc độ của Hồ Gia đột ngột bộc phát, gần như vượt qua giới hạn của cơ thể. Sao cậu ta đột nhiên lại chạy nhanh thế nhỉ? Lúc con người sắp mất mạng thì tiềm lực đều rất lớn, chỉ là bình thường không dùng vào đúng chỗ thôi. Mojigan, nhưng ngón tay trắng bạch sắp tóm được Hồ Gia rồi. Bắn ngay cho tôi. Từ lối đi bên phải đột nhiên phun ra luồng hỏa lực dày đặc, đạn bắn vào người Mojigan, ép cậu ta phải khựng lại một bước, chạy về phía tôi này. Tôi sẽ yểm hộ cho các người. Người đó là Hoàng Lương, chính là người của Cục Quốc An cùng tham gia bài thi với Diệp Lâm. Sau lưng Hoàng Lương còn có 2 học viên khác, 3 người vừa khai hỏa binh khí vừa rút lui. Cứu tôi với, đều chạy về phía anh ta. Nhanh lên, đánh Mojigan, cô ta bị dính độc rồi. Nhưng rất nhanh sau đó lại được khai thông. Hoàng Lương rút một quả lựu đạn từ thắt lưng, lôi ra sau rồi trực tiếp trấn áp nằm xuống. Học thần đưa hàng tới lắp vào. Sóng xung kích lan ra rồi nổ tung trên bề mặt cơ thể Mojigan. Tiếng ồn ào dày đặc, hình bóng Mojigan hơi vàng vọt, đôi mắt trắng dã xuyên qua ánh nước nhìn về phía mọi người. Hoàng Lương không dừng lại, lập tức lấy ra một ống thuốc gây mê. Việc này rất quan trọng. Đi thôi, đừng lo, tôi đi được. Vết thương của anh không nhẹ đâu, không trụ được tôi sẽ cõng. Anh mà cổ quá thì chỉ có ra đi nhanh hơn thôi. Con đường này có đường ống thông gió không? Chạy dưới đất không lại được chúng đâu, phải dùng đường ống thông gió. Phải dùng địa hình chật hẹp để kín chân quân truy đuổi. Đến ngã rẽ tiếp theo thì rẽ phải. Mọi người chạy thục mạng dọc theo lối đi. Thuốc gây mê tạm thời gây nhiễu cho Mojigan, nhưng những dị chủng bình thường vẫn đang đuổi theo. Đừng dừng lại, tài sử dụng binh khí tốt đấy. Hắn ta quá lợi hại khiến chúng ta hỏi hơi nhiều. Đây không phải thí sinh bình thường. Ngã rẽ phía trước, Hoàng Lương dẫn đội rẽ phải. Các người đi trước đi. Hoàng Lương dùng một chân đá binh khí lên nòng, quay người lại áp chế phía sau. Động tác của anh ta rất chuẩn xác, mỗi một phát đạn đều găm vào vị trí yếu nhất của dị chủng. Một con dị chủng từ rìa làn khói. Hoàng Lương nghiêng người, cẩn thận. Hoàng Lương nghiêng người áp sát dị chủng, chặn đứng góc khuất tầm nhìn của đối phương, né được cú đá xám xịt. Anh ta dùng đao kiếm tiêu diệt rồi. Chỗ này mà chậm nửa giây là mất mạng rồi. Hoàng Lương xác nhận trong khoảng cách ngắn không có dị chủng, tiếp tục truy sát, quay người đuổi kịp mọi người. Dị chủng bình thường không khó tiêu diệt, phản ứng của chúng nhanh, nhưng phán đoán lại rất ngu ngốc. Có anh quản lý thì không khó. Ngã rẽ ở đằng kia, lên thôi. Mọi người đến phía dưới lối vào ống thông gió. Trương Thiết nâng Hồ Gia lên trước, Hạ Trinh đỡ lấy Diệp Lâm. Hoàng Lương đoạn hậu, nhanh lên, hắn sắp đuổi kịp rồi. Mọi người chui vào ống thông gió, di chuyển nhanh chóng trong đường ống chật hẹp. Đường ống thông gió chật hẹp tạm thời hạn chế sự truy kích của dị chủng. Mấy người giơ súng từ đầu kia của ống thông gió, tiến vào một căn phòng khép kín. Cánh cửa hợp kim nặng nề đã ngăn cách với sự sống bên ngoài. Sự an toàn ngắn ngủi khiến mọi người cuối cùng cũng có cơ hội dừng lại. An Khả cảm thấy vừa rồi như chạy thoát khỏi Quý Môn Quan 3 lần. Hắn suýt chút nữa đã bắt được tôi. Hóa ra hai người đã quen nhau từ trước. Hoàng Lương đang băng bó vết thương ở vai cho Diệp Lâm. Nghe vậy, động tác của anh ta khựng lại. Này, bây giờ không phải lúc nói về thân phận. Thời gian đếm ngược chỉ còn 19 phút. Chúng ta phải làm rõ trước đã. Thứ thực sự cần tìm là cái gì? Bên phía các người tình hình thế nào? Vòng đầu tiên là gì? Đề bài vòng thứ hai là gì?
Tại sao chỉ còn lại 3 người các bạn? Vòng đầu tiên của chúng tôi là thoát ra khỏi một căn phòng. Đề bài vòng thứ hai là tìm xem thần đến từ đâu. Tìm xem thần đến từ đâu? Không giống với đề bài của chúng tôi. Quả nhiên đề bài của hai đội không giống nhau. Những gì chúng ta nhận được chỉ là một nửa thông tin. Vậy tại sao vòng đầu tiên các người lại mất nhiều người như vậy? Các người không phải có binh khí sao? Bởi vì ngay vòng đầu tiên chúng tôi đã gặp thần. Vòng đầu tiên đã gặp thần rồi sao? Vậy thì làm sao có thể sống sót được? Thần mà các người gặp rất đặc biệt. Hay là các người đã nhận được thuốc gây mê ngay từ vòng đầu? Còn nữa, cụ thể việc thoát khỏi căn phòng mà anh nói là ý gì? Căn phòng đó sẽ di chuyển, tường, cửa, cả lối ra cũng sẽ thay đổi. Chúng tôi vừa tìm thấy lối ra thì nó lại thay đổi vị trí một lần nữa. Con vị thần đó cứ luôn tìm kiếm chúng tôi trong căn phòng. Con quái vật đó rất đáng sợ. Nếu không nhờ Hoàng Lương liều mạng, chúng tôi không một ai có thể sống sót nổi. Anh nói tiếp đi. Vòng đầu tiên không có thuốc gây mê, chúng tôi có thể sống sót là nhờ cái này. Đây là vòng tròn gì vậy? Nhìn không giống vũ khí, tôi cũng không biết nó là gì. Bắt lô quái vật đó dường như đều sợ nhìn thấy nó. Thần không phải là đáp án, vũ khí cũng không phải là đáp án. Thứ thực sự khiến thần và dị trùng sợ hãi đã sớm nằm trong tay đội kia rồi. Họ không đến mức đó chứ. Tôi đã tận mắt nhìn thấy thứ đó. Ban đầu nó đã sắp bắt được chúng tôi, nhưng sau khi thấy vòng sáng, nó đã dừng lại. Giống như nhìn thấy một thứ gì đó không thể đến gần. Tập trước Hoàng Lương dẫn theo đội khác xuất hiện. Anh ta đã cứu Diệp Lâm, cũng mang đến một nửa manh mối còn lại. Một thứ có thể khiến dị trùng và vật thí nghiệm các thần dừng lại. Vòng sáng trong phòng thí nghiệm âm u. Hoàng Lương đưa một cái vòng sáng trong suốt mờ ảo, đưa cho Diệp Lâm. Vòng đầu tiên chúng tôi sống sót được là nhờ nó. Lũ quái vật đó dường như đều sợ nhìn thấy nó. Nhưng Diệp Lâm vừa nhìn thấy nó cái đầu tiên, đã không nghĩ đó là vũ khí, mà là những vòng sáng sau gáy của các vị thần. Cái này không giống vũ khí, mà giống một dải đèn nào đó hơn. Dải đèn này có thể dọa lui quái vật sao? Ít nhất là con mà chúng tôi gặp, khi nhìn thấy nó đã dừng lại. Cho nên các người dùng nó để giả làm hình dạng của thần. Không phải chúng tôi cố ý giả làm, mà là vô tình thôi. Trong căn phòng đầu tiên của các người cũng có bích họa sao? Có. Nhưng sau này chúng tôi mới phát hiện ra. Nói chi tiết đi, đặc biệt là bức họa đó. Khi tôi tỉnh lại, xung quanh vẫn còn 6 người nữa. Không có ai giảng giải quy tắc cho chúng tôi cả. Thậm chí cả việc dùng đồng hồ đeo tay như thế nào cũng là sau này mới tự mày mò ra. Chờ đã, đội của các người không có ai giảng giải quy tắc sao? Lâm Nhã, cô ấy, thì ra là vậy. Hai đội đáng lẽ mỗi bên phải có một người dẫn dắt, nhưng bên phía Hoàng Lương toàn là người mới. Có lẽ là do hệ thống cố tình tạo ra lỗ hổng thông tin. Sau khi kỳ thi bắt đầu, có người đề nghị đi ra ngoài xem thử. Vừa bước vào một lối đi, chúng tôi đã gặp thần. Chỉ vừa chạm mặt đã mất 3 người. Vòng đầu đã gặp thần sao? Vậy các người làm sao mà sống sót được? Chúng tôi chạy về khu vực ban đầu, ở đó có rất nhiều phòng. Chúng tôi vừa trốn vừa tìm cách để sống sót. Sau đó tôi phát hiện ra các căn phòng sẽ di chuyển. Tường và lối ra đều đang thay đổi, chỉ là di chuyển rất chậm. Nếu không nhìn kỹ thì hoàn toàn không nhận ra các căn phòng đang di chuyển. Sau đó, tôi đã tìm thấy một bức bích họa trong một căn phòng. Trên tranh là 11 người đàn ông có vòng sáng sau gáy. Trên tay ông ta xách một chiếc hộp, trông giống như đang đưa thứ gì đó cho lũ quái vật dưới chân. Còn lũ quái vật đó trông có vẻ rất sợ ông ta. Vòng sáng, chiếc hộp, quái vật sợ hãi. Diệp Lâm, liệu đáp án có phải là loại vòng đèn này không? Chỉ cần tìm được thiết bị cấp điện và thắp sáng nó lên là chúng ta có thể dọa lui được lũ quái vật đó. Vậy chẳng phải là có đường sống rồi sao? Không đơn giản thế đâu. Tại sao lại không đơn giản? Hoàng Lương và những người khác chính là nhờ thứ này mới sống sót được. Nếu vòng sáng chính là đáp án, hệ thống đáng lẽ đã thông báo hoàn thành rồi. Nhưng cả hai đội chúng ta đến tận bây giờ vẫn chưa hoàn thành vòng thứ hai, chứng tỏ nó không phải là đáp án. Cùng lắm là chỉ có liên quan đến đáp án thôi. Vòng sáng có thể khiến quái vật dừng lại, nhưng không thể khiến hệ thống kết toán. Họ chỉ mới chạm đến rìa của đáp án thôi. Bí mật thực sự vẫn còn ẩn giấu sâu hơn nữa. Đề bài vòng thứ hai của các người là gì? Tìm xem thần đến từ đâu. Con của chúng tôi là tìm dấu chấm hỏi, và nhờ dấu chấm hỏi giúp đỡ để trốn thoát sự truy sát của dị trùng. Đề bài hai bên không giống nhau, đúng vậy. Những gì chúng tôi nhận được là một nửa thông tin, còn họ nhận được nửa còn lại. Anh đã thử trả lời chưa? Là tôi, phòng thí nghiệm, cải tạo gen, vũ khí sinh học đều không đúng. Hệ thống không hề có bất kỳ phản ứng nào. Anh có nhận ra người đàn ông trong bích họa không? Không nhận ra được, có chút giống phong cách Ai Cập cổ đại, nhưng không chắc chắn, trang phục rất bó sát, không có đặc điểm thần thoại rõ rệt nào. Hoàng Lương đã từng được đào tạo chuyên nghiệp về nhân văn và hệ thống thần thoại của các quốc gia. Anh ta đều đã học qua một cách hệ thống, nhưng vị thần trong bức họa này ngay cả anh ta cũng không nhận ra. Đặc điểm chính là dựng binh khí vào tường. Hoàng Lương kiểm tra đạn dược, hầu ra ông đầu gối run rẩy. Diệp Lâm chằm chằm nhìn vào đường nét bích họa trên mặt đất mà chấm tư. Sau khi hai bên đã đối chiếu xong thông tin, chẳng những không tìm thấy đáp án, mà ngược lại vấn đề lại càng ngày càng nhiều. Dùng vòng sáng để giả làm thần không có tác dụng. Vị thần trong phòng thí nghiệm cũng là giả, không phải sao? Chúng ta cứ chờ thế này sao? Chỉ còn lại 14 phút thôi. Nếu vẫn không tìm ra đáp án thì tất cả chúng ta đều phải ra đi. Bình tĩnh một chút, bình tĩnh thế nào được? Bên ngoài toàn là quái vật, bên trong thì không có đáp án. Theo tôi thấy, chi bằng tìm thêm mấy cái vòng sáng rồi xông ra ngoài liều một phen. Diệp Lâm, anh ta nói không sai đâu. Cứ tiếp tục ở lại đây thì cũng mất mạng thôi. Liệu có khả năng chúng ta phải tiêu diệt một vị thần không? Có lẽ trong cơ thể họ mới có thứ mà hệ thống đang tìm kiếm. Hạ sát sao? Nếu không thì sao? Ngồi đây chờ ra đi sao? Mọi người theo bản năng nhìn về phía Diệp Lâm. Cho tôi thêm chút thời gian, để tôi nghĩ kỹ lại đã. Chúng đến rồi. Chúng đã tìm thấy chúng ta rồi, chuẩn bị chiến đấu. Không thể ở lại đây được nữa. Ở đây là đường cùng. Đi lôi ống thông gió, An Khả và Trương Thiết lên trước Hạ Trinh vừa rồi.
Đồng hồ đeo tay đột ngột sáng lên. Vật thí nghiệm mật danh Silver đã thức tỉnh. Mật danh Thiên Thần Hủy Diệt, mật danh Đấng Toàn Năng, mật danh Người Phán Xử, mật danh Thái Dương Vương. Vật thí nghiệm đã thức tỉnh. Cảnh báo, do một lượng lớn vật thí nghiệm đã bị đánh thức. Độ khó thay đổi. Đề thi vòng thứ 2. Thống nhất thay đổi. Diệp Lâm sững sờ ngẩng đầu lên. Đề thi mới là tiêu diệt toàn bộ dị trùng trong căn cứ và phải sống sót dưới sự truy sát của vật thí nghiệm. Phần thưởng điểm cho vòng này là 60 điểm. Thay thế bằng việc tiêu diệt toàn bộ dị trùng, còn phải sống sót dưới sự truy sát của vật thí nghiệm nữa. 8 lần thông báo hành tung, cộng thêm cả Mojigan, Kozashi, Phật Đà. Ít nhất là 11 vật thí nghiệm cấp thần, 11 vị thần truy sát chúng ta, còn bắt chúng ta dọn sạch dị trùng trong toàn bộ căn cứ. Đây không phải là đi thi, đây là đi nộp mạng. 60 điểm thưởng rất cao, nhưng lúc này không ai cảm thấy đó là phần thưởng cả, mà nó giống như sự chế nhạo cuối cùng của hệ thống dành cho họ hơn. Ngay cả các đội trưởng còn chẳng chống đỡ nổi. Anh cả nổi quái vật đá sao? Ngáng đường được 11 con thần đó sao? Trường Thiết sững người, mấy người định giúp một tay cũng dừng lại tại chỗ. Lời nói tuy khó nghe, nhưng lại là sự thật. Dị trùng bình thường đã đủ gây mất mạng rồi, mà giờ đây, những con quái vật thực sự đều đã thức tỉnh. Mất mạng chắc rồi, chúng ta đều mất mạng chắc rồi. Vẫn chưa đâu, chưa đến phút cuối cùng thì vẫn còn cơ hội xông ra ngoài. Tôi sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ các bạn. Có mất mạng thì cũng cùng mất trên đường đi, được chứ? Đằng nào cũng mất mạng. Vậy thì xông ra ngoài đánh cược thêm lần nữa. Đi thôi, đừng có đứng ngẩn ra đó. Thời gian không còn nhiều, nhưng Diệp Lâm đột nhiên hất tay anh ta ra. Diệp Lâm ơi, Diệp Lâm đứng yên tại chỗ, ngẩng đầu nhìn lên trần nhà. Các người có cảm thấy nước rơi xuống hơi chậm không? Anh đang nói cái gì vậy? Đến lúc này rồi mà anh vẫn còn tâm trí xem nước sao? Nếu anh không dám ra ngoài thì cứ ở lại đây mà chờ ra đi. Không đúng, không chỉ là nước. Anh ta đưa tay ra, túm lấy một đường ống đang đung đưa nhẹ trên đầu. Tốc độ đung đưa này cũng không đúng. Hình như đúng là có hơi chậm thật. Không phải là hình như, tôi đã dùng đồng hồ để đo 10 lần. Mỗi lần đều chậm khoảng 0,03 đến 0,04 mét. Giọt nước chậm một chút thì nói lên được điều gì chứ? Chứng tỏ môi trường vật lý ở đây có vấn đề. Cánh cửa bị axit đóng băng. Những căn phòng có thể di chuyển chậm chạp. Không khí ô nhiễm. Những đường ống thông gió có mặt ở khắp mọi nơi. Tôi cứ luôn cho rằng những điều này chỉ là hiện tượng sau khi căn cứ bị hư hại. Nhưng nếu chúng không phải do hư hại, nếu bản thân chúng vốn dĩ đã là gợi ý rồi thì sao? Anh đang nghĩ cái gì thế? Tốc độ giọt nước rơi xuống bất thường. Tốc độ đung đưa của đường ống bất thường. Các căn phòng không phải đang di chuyển, mà là toàn bộ không gian đang thay đổi chậm chạp trong một trạng thái nào đó. Rốt cuộc anh muốn nói gì? Có lẽ ngay từ đầu chúng ta đã nhầm lẫn về địa điểm rồi. Bí mật thực sự không nằm ở trên người thần, cũng không nằm trên vật thí nghiệm, mà nằm ở chính căn cứ này. Diệp Lâm ơi, cánh cửa không trụ vững được nữa rồi. Tôi biết đáp án là gì rồi. Căn cứ dưới lòng đất này. Tập trước hệ thống cưỡng chế đổi đề. 11 vật thí nghiệm cấp thần đồng loạt thức tỉnh. Mọi người chuẩn bị liều mạng phá vây, nhưng Diệp Lâm lại dán mắt vào một giọt nước. Nước rơi quá chậm. Đến lúc nào rồi mà cậu còn xem nước hả? Diệp Lâm, có phải anh đã nghĩ ra gì rồi không? Tôi biết ngay là anh không phải đang ngẩn người mà. Để tôi xác nhận một chuyện trước đã. Hệ thống chỉ cần đưa ra đề bài thì nhất định sẽ có đáp án, cho dù là thay đổi giữa chừng. Đúng không? Đúng vậy. Bất kể độ khó lớn đến mức nào, hệ thống nhất định sẽ để lại một con đường sống. Thậm chí có người còn nói, chỉ cần tìm được đáp án thì ngay cả trong bối cảnh tâm linh cũng có thể sống sót toàn quân. Vậy chúng ta chẳng phải là có hy vọng rồi sao? Cậu biết cách tiêu diệt sạch dị trùng rồi sao? Phải mà cũng không phải. Căn cứ này quá lớn, dị trùng có thể trốn ở bất kỳ ngóc ngách nào. Dựa vào việc chúng ta cứ tiêu diệt mãi thì không thực tế. Muốn tiêu diệt sạch toàn bộ dị trùng, chỉ có một cách duy nhất là phá hủy toàn bộ căn cứ, đúng không? Ở đây có thiết bị tự kích nổ không? Cho dù có thì cũng phải là cấp độ nổ hạt nhân. Nhưng hệ thống không yêu cầu phải hạ sát những vật thí nghiệm cấp thần đó. Hơn nữa nếu thực sự kích nổ, chúng ta cũng không sống nổi. Vậy ý anh là sao? Từ xa truyền lại tiếng, bước chân nặng nề. Vật thí nghiệm cấp thần đang đến gần, đủ rồi. Đến lúc này rồi còn nghe cậu ta vòng vo làm gì nữa? Nếu cậu ta thực sự có cách thì đã nói từ lâu rồi. Để anh ấy nói hết đã. Hoàng ca, chuẩn bị ra tay thôi. Bây giờ nội chiến thì chỉ có cùng nhau đi đời thôi. Diệp Lâm, nếu anh thực sự nghĩ ra cách rồi thì nói thẳng ra đi, đừng có thăm dò nữa. Tôi nói những điều này là để các người có thể hiểu được. Tiếp theo tôi cần các người hoàn toàn tin tưởng tôi, bởi vì đáp án này có xác suất cao là các người sẽ không chấp nhận nổi. Cứ nói đi, chỉ cần có cách hữu dụng. Bất kể là việc gì tôi cũng sẽ làm. Các người nghĩ chúng ta hiện đang ở đâu? Căn cứ thí nghiệm dưới lòng đất, có lẽ là một địa điểm của quân đội, có thể ở Bắc Mỹ, cũng có thể không phải thuộc dòng thời gian của chúng ta. Công nghệ ở đây, trong thực tế không có bất kỳ quốc gia nào làm được không? Chúng ta không ở dưới lòng đất, cũng chẳng ở trên trái đất. Chúng ta đang ở trên sao Kim. Nói chính xác hơn là ở trong bầu khí quyển cách bề mặt sao Kim 70 đến 95 km. Anh nói cái gì cơ? Sao Kim, ở đây không phải dưới lòng đất sao? Cậu điên rồi à? Tôi cũng không tin nổi. Nếu cần bằng chứng thì tôi sẽ đưa cho các người. Thứ nhất, Axit Sulfuric. Ban đầu tôi cứ ngỡ Axit được dùng để phòng chống dị trùng, nhưng bên phía Hoàng Lương lại không có, mà bầu khí quyển của sao Kim lại được cấu tạo chính xác từ 75% đến 98% dung dịch Axit Sulfuric. Tất nhiên điểm này hơi khiên cưỡng, chưa đủ để chứng minh điều gì. Vậy nên còn điểm thứ hai, khóa mật mã nhiệt độ thấp làm bỏng lạnh ngón tay. Lúc đầu tôi nghĩ đó là do hệ thống tăng độ khó, nhưng điều trùng hợp là ở độ cao khoảng 80 km trên sao Kim, nhiệt độ lại vừa vặn ở khoảng âm 76 độ C. Còn cả lực hút sau khi cửa mở ra cũng cực kỳ giống với tình trạng mất cân bằng áp suất do cổng khí áp bị hư hại. Áp suất không khí, đúng vậy.
Lúc đó tôi là người cuối cùng bước vào cửa, nên đã nhìn thấy rất rõ. Không chỉ có axit, mà ngay cả không khí cũng bị hút đi mất. Cổng khí áp bị hỏng. Đúng thế, đó không phải là cơ quan, mà là sự mất cân bằng áp suất bên trong và bên ngoài. Tiếp tục điểm thứ 3. Cấu trúc căn cứ. Nếu chúng ta thực sự ở dưới lòng đất, thì căn cứ đáng lẽ phải có hình tam giác ngược, trên rộng dưới hẹp. Như vậy áp lực mới là nhỏ nhất. Xét theo cấu trúc đối xứng, thì bối cảnh cùng một tầng phải giống nhau. Nhưng rõ ràng không gian phần bên trên không lớn đến thế. Hệ thống để ngăn cách chúng ta chỉ có thể để các người xuất hiện ở tầng dưới. Còn nếu căn cứ ở trên sao Kim, thì tình hình sẽ hoàn toàn ngược lại. Bầu khí quyển sao Kim rất đậm đặc, chỉ cần phần đáy đủ lớn thì căn cứ có thể trôi nổi như một con tàu trên mặt nước. Căn cứ còn có thể nổi lên nữa. Ở trái đất không được không có nghĩa là trong môi trường đó không được. Thứ tư, hệ thống cung cấp oxy. Không khí ở đây rất đục ngầu. Lúc đầu tôi cứ tưởng là do điện năng bị cắt hoàn toàn, dẫn đến hệ thống thông gió gặp sự cố. Nhưng bất kể là kho số 57 hay khu vực ngủ đông, điện năng vẫn hoạt động bình thường. Vậy thì điều đó chứng tỏ oxy ở đây hoàn toàn không được bổ sung thêm. Thứ 5, căn phòng xoay. Anh nói các căn phòng sẽ di chuyển, không? Đó không phải là sự di chuyển thông thường, mà là máy ly tâm. Những căn phòng xoay này được dùng để mô phỏng trọng lực. Phải, trọng lực của sao Kim thấp hơn trái đất. Cho nên ở đây sử dụng cấu trúc sai để bù đắp một phần trọng lực. Thế nên giọt nước mới rơi chậm, giọt nước chậm lại. Sự đung đưa của đường ống cũng chậm lại, khoảng cách rất nhỏ. Nhưng luôn tồn tại axit sulfuric, nhiệt độ thấp, áp suất khí quyển, nguồn cung oxy, căn phòng xoay. Mọi sự bất thường cuối cùng đã sâu chuỗi thành một đường thẳng. Các đám mây axit sulfuric trong bầu khí quyển sao Kim. Căn cứ trên không trung, An Khả thà rằng mình đang ở dưới lòng đất còn hơn. Cho dù anh nói đúng, thì làm sao chúng ta tiêu diệt sạch dị chủng được? Mở cổng khí áp ra, để áp suất bên trong và bên ngoài căn cứ bị mất cân bằng. Dị chủng sẽ bị hút ra ngoài. Bên ngoài là mây axit sulfuric, dị chủng bình thường sẽ không chịu đựng nổi. Vậy còn chúng ta thì sao? Chúng ta cũng sẽ bị hút ra ngoài. Cho nên thứ chúng ta cần tìm không phải là thần, mà là thứ có thể giúp con người trong môi trường sao Kim có thể sống sót được. Đó là bộ đồ phi hành gia, vẫn còn thiếu một chút. Chúng ta đã luôn bị gợi ý đánh lạc hướng. Mọi người đã lãng quên thần đến từ đâu, nhưng lại ghi nhớ hình dáng của họ. Trước đây tôi cứ tưởng là thờ phụng thần, hoặc là bắt chước thần. Nhưng thứ trong buồng ngủ đông không phải là thần. Những vật thí nghiệm đó chỉ là lũ quái vật mạnh hơn mà thôi. Diệp Lâm đặt vòng sáng và tấm kính chồng lên nhau, đưa lên trước mặt mình. Các người nhìn xem bây giờ tôi giống ai? Người đàn ông trong bích họa có vòng sáng sau gáy, tay xách chiếc hộp, đó không phải là thần, đó chính là phi hành gia. Đúng vậy, thần chính là phi hành gia. Phi hành gia ở thế giới này. Con người đặt chân lên sao Kim, họ xây dựng căn cứ tại đây, nghiên cứu về sự sinh tồn, tiến hành các thí nghiệm gen. Dị chủng chính là lô vật thí nghiệm đầu tiên. Giai đoạn đầu điều kiện căn cứ còn sơ sài, nhân viên nghiên cứu bắt buộc phải mặc đồ phi hành gia hoặc những loại đồ bảo hộ tương tự mới có thể tiếp xúc với vật thí nghiệm. Đối với dị chủng mà nói, những con người mặc đồ phi hành gia đó chính là đấng sáng tạo. Sợ hãi, tôn kính, phục tùng, những ấn tượng này đã được khắc sâu vào trong gen ngay từ khi chúng mới chào đời. Thế nên chúng mới sợ vòng sáng của Hoàng Lương, vì nó giống với vị thần trong ký ức của chúng. Vậy nên đáp án thực sự chính là thần là phi hành gia. Tìm thấy đồ phi hành gia, mở cổng khí áp. Trò chơi kết thúc. Vẫn còn một vấn đề nữa. Nếu thần chính là phi hành gia, vậy tại sao trong gợi ý lại nói con người đã lãng quên thần? Đến từ đâu? Những người ở đây không thể nào quên phi hành gia được. Thế nên câu chuyện này mới thú vị. Có lẽ người ở đây không quên, mà đối tượng quên lãng lại là chúng ta. Ngay từ thuở sơ khai của văn minh nhân loại, có lẽ chúng ta cũng từng nhìn thấy họ rồi. Chỉ là chúng ta đã coi họ như những vị thần. Kojashi, Phật Đà, Thánh Bộc, Apollo, những vị thần này bắt nguồn từ các nền văn minh khác nhau, tồn tại ở mọi ngóc ngách. Nhưng mọi người đều vô thức vẽ thêm vòng sáng sau đầu họ. Tập trước Diệp Lâm đã xác nhận đáp án thực sự. Thần không phải là quái vật trong buồng ngủ đông, thần chính là các phi hành gia. Muốn sống sót thì phải tìm thấy bộ đồ phi hành gia. Mở cổng khí áp. Diệp Lâm, vậy chúng ta phải đi đâu tìm bộ đồ phi hành gia? Cổng khí áp nằm ở đâu? Phòng bảo trì. Vì đang ở trong bầu khí quyển nên chắc chắn sẽ có nhiệm vụ ra ngoài khoang. Vì thế nơi đó nhất định có bộ đồ phi hành gia. Cho dù không có cũng sẽ có bộ đồ bảo hộ tương tự. Tương tự, phòng bảo trì cũng sẽ có cửa cổng khí áp. Mà vị trí khả năng cao là ở xung quanh An Khả. Cái này mà cậu cũng đoán ra được á? Vậy chúng ta... Diệp Lâm đột nhiên rút hàng nóng, họng súng chỉ thẳng vào Vương Viễn Dương. Bây giờ anh có hai lựa chọn. Hoặc là tôi phế anh, để anh ở đây chờ hẹo. Hoặc là đi. Khu ngủ đông mở loa phát thanh để dẫn dụ dị chủng đi. Không ai ngờ tới, Diệp Lâm lại đột ngột nổ súng vào lúc này. Hoàng ca, là tôi, thằng nhóc này muốn tiện tôi bay màu. Hắn đang trả thù tôi đấy. Diệp Lâm, Vương Viễn Dương cũng không cố ý đâu. Cậu không cần phải trả thù hắn như thế. Tôi không trẻ con như vậy. Còn 15 giây nữa. Cứ kéo dài nữa tôi không bảo đảm là sẽ kịp đâu. Dị chủng nhất định phải có người dẫn dụ đi. Nếu không tất cả chúng ta đều bị kéo tới hẹo. Diệp Lâm đi tới trước mặt Vương Viễn Dương, họng súng dí vào đùi hắn. Đi ngay. Sau khi chúng tôi đến phòng bảo trì sẽ dẫn quái vật qua đó. Anh không nhất định phải hẹo. Không đi, tôi đổi người khác, anh chắc chắn hẹo. Còn 10 giây. Hắn không đi thì anh phải đi. Lời vừa dứt, cả người Triệu Thành run rẩy, lập tức nhận ra Diệp Lâm đang muốn chia rẽ họ. Viễn Dương, anh mau đồng ý đi. Cậu ta nói đúng đấy. Thực ra anh đi cũng không hẹo đâu. Biết đâu phía sau còn an toàn hơn. Hoàng ca, anh tưởng chúng ta qua đó sẽ không đụng độ dị chủng sao? Anh và Hạ Trinh có sức chiến đấu mạnh nhất. Anh không đi thì tỷ lệ thành công giảm ngay một nửa.
Dĩ nhiên anh cũng có thể phản bác. Nhất quyết muốn thay thế. Vậy thì anh phải cân nhắc, liệu tôi có để lại một bộ đồ phi hành gia cho hắn không? Hoàng ca, anh đi với họ đi. Một mình tôi đi là được chứ gì? Vương Viễn Dương nhận lấy vòng sáng cùng của lựu đạn mà Hoàng Lương nhét cho, leo lên đường ống thông gió. Cậu cố ý đúng không? Cậu phân tích nhiều như thế chính là để những người khác hoàn toàn tin tưởng cậu, cảm thấy không có cậu là không xong, sau đó có thể ép Vương Viễn Dương đi đăng xuất. Diệp Lâm, cậu thật sự quá đê tiện rồi đấy. Cũng như Hoàng Lương muốn cứu người, Diệp Lâm chỉ muốn để nhiều người được sống sót hơn. Đây không phải là chuyện có thể giải quyết bằng tranh cãi. An Khả, tôi cần cô đi ra ngoài, xác định xem con quái vật đó đã rời đi chưa. An Khả đã đến phòng bảo trì, ngăn cách qua lớp kính bán nguyệt của phòng thiết bị. Cô đã nhìn thấy một góc của bộ đồ phi hành gia. Cho tôi 5 giây. Nếu nó chưa đi, tôi cũng sẽ tìm cách dẫn dụ nó đi. Cảnh báo, khu vực ngủ đông đang bị xâm nhập. Khu ngủ đông đang bị phá hoại. Vương Viễn Dương đã mở loa phát thanh khu ngủ đông. Phần lớn dị trùng bị âm thanh thu hút qua đó. Nhảy đi, đoạn đường cuối không được nổ súng. Hoàng Lương kiểm trợ tôi. Hạ Trinh xông lên, mũi dao đâm vào bụng dị trùng từ bên dưới. Hoàng Lương nghiêng người bám theo, một dao đâm nát nhãn cầu dị trùng. Diệp Lâm trực tiếp hạ gục kẻ địch rồi tự mình đi. Đừng bận tâm Hồ gia. Triệu Thành, Trương Thiết liên tục nhảy xuống, phòng bảo trì ngay phía trước rồi. An Khả, tình hình bên cô thế nào rồi? An Khả tựa vào tường, tay phải bịt chặt lấy bụng. Xi dâu không ngừng chảy ra. Được rồi, nhóm Diệp Lâm xông ra từ góc qua. Nhanh lên, Phật Đà không bị dẫn đi quá xa đâu. Mọi người xông đến cửa phòng bảo trì. Cô mau vào đi. Con quái vật đó chỉ cách chúng ta vài trăm mét thôi. Đi thôi, mọi người tiến vào tầng ngoài cùng của khu bảo trì. Thật sự có cách sao Diệp Lâm? Dùng hàng nóng sao? Bộ đồ phi hành gia ngay trước mắt rồi. Cửa không mở được. Diệp Lâm đi tới trước cửa, lòng bàn tay áp vào mặt kính. Phía sau là phòng khí áp, để chống lại áp suất trong và ngoài. Loại kính này đều được đặt làm riêng biệt. Dùng hàng nóng không thể phá vỡ được. Khoan đã, nếu dùng lựu đạn nổ tung nó. Thế còn Vương Viễn Dương thì sao? Anh ta còn chưa tới đây. Theo đúng kế hoạch, sau khi anh ta mở cảnh báo khu ngủ đông, chúng ta nên thiết lập cảnh báo trẻ ở đây, rồi mang theo bộ đồ phi hành gia đi hội quân. Bây giờ mà nổ, Phật Đà sẽ bị thu hút tới đây. Anh ta căn bản không có khả năng xông qua được. Cậu còn cách nào khác không? Cứ kéo dài thêm nữa tất cả chúng ta đều phải hẹo. Cậu đang lừa anh ta. Cho nên từ đầu đến cuối, cậu chưa từng nghĩ sẽ để anh ta sống sót trở về đúng không? Diệp Lâm không giải thích, cũng không phủ nhận. Thứ cậu cần là kết quả. Ánh mắt Diệp Lâm khẽ động, nhìn về phía Hạ Trinh. Hạ Trinh ơi! Hạ Trinh bất ngờ ra tay, một đòn đánh bất ngờ nhắm vào Hoàng Lương. Quả lựu đạn trong tay Hoàng Lương rơi ra. Diệp Lâm chộp lấy của lựu đạn, rút chốt rồi chạy ra sau. Mọi người cùng nằm dạp sang bên cạnh. Cửa hợp kim không nổ tung, nhưng lớp kính đã nứt ra. Diệp Lâm xông lên đưa tay vào khe nứt, từ bên trong vặn mở tay nắm cơ học. Cửa phòng thiết bị mở ra, một dãy các bộ đồ phi hành gia đang treo trên tường. Cuối cùng họ đã tìm được thứ để giữ mạng. Diệp Lâm lao vào nhanh chóng mặc bộ đồ phi hành gia. Diệp Lâm, anh ta vẫn còn ở khu ngủ đông. Nếu cậu thực sự muốn cứu, thực ra cũng có thể cứu được. Đừng quên lũ quái vật đó sợ hãi hắn. Nếu tốc độ đủ nhanh, có lẽ có thể mặc cho anh ta trước khi dưỡng khí bị rò rỉ hết.